Chúng ta mới học những cái mẫu câu so sánh thôi, comparative structures, but next time we would have to construct the whole thing. Nhưng mà hôm nay để cho nó không có trễ cái tiến độ thì chúng ta let's move on to another section which is listening. Okay, so I would send the lesson over here to you guys. Wait a moment. Toàn cái này học hành sao rồi? Có mệt mỏi gì không? Rối bời không? Con bị hố mấy cái này là gì hố ghê. Kiểu cô giao là về chuẩn bị bài thuyết trình này nọ thầy, xong rồi cái hôm qua con cũng chuẩn bị kiểu đủ rồi, xong rồi nay cô phán một câu là nay lớp trả bài rồi mấy đứa nên là thôi cô qua bài mới luôn nha. Cái ủng hộ xong đuổi miệng. Mình phải phát biểu, mình giơ tay lên liền phát biểu, cô làm vậy đâu không có được. Em đã chuẩn bị rất là kỹ càng rồi. Nói vậy không biết mấy đứa bạn có ghét không? Chắc không à. Trường chuyên. Gì? Chị Quỳnh Anh có làm chưa? Con không có làm bài thuyết trình nhưng mà bạn khác làm với thầy, nhưng mà nó làm xấu kinh khủng. Nên thật là đó là may mắn của nhóm mình đúng không? Bây giờ cái gọi là cái vui vẻ của mình, nhưng mà là cái là không hạnh phúc của người khác, nên chúng ta cẩn thận ăn nói trong giờ học, chỉ biết cầm nín thôi đúng không, đâu có dám phát biểu lên là sao cô không cho làm. Okay, so let's start with matching task. Hôm nay chúng ta sẽ học một cái loại bài mới ha. Okay, matching. Alright, so I will send a lesson over here to the send note. Okay, so learn test. Okay, so you can access the lesson over there. Matching. Alright, so send stream. Okay, so we have different dishes on the screen. Hôm nay chúng ta là nói về chủ đề ăn uống ha. Okay, hy vọng các bạn đã ăn uống hết rồi. Can you name all the dishes here? Wunan, can you name all the dishes here? Is that boiled egg? Okay, the first one, boiled eggs. Second one, Fried egg. fried là trứng chiên rồi. Trứng ốp Trứng la mình gọi là gì? Sunny side up eggs. Okay, sunny side up eggs. Okay, so I would write down the vocabulary here. Trứng ốp la là chúng ta sẽ có là sunny side up eggs. Sunny là gì nhỉ? Sunny cái mặt trời đúng không? Mà nó cái mặt trời, tức là cái lòng đỏ đó, nó úp lên thì chúng ta gọi đây là trứng ốp la đúng không? Sunny side up eggs. Alright, so how about B? C. I guess the pie cake. Pie cake. Alright, okay, so we have a pie cake. And D, what is it? Quỳnh Anh finish luôn. Yeah, grilled meat. Grilled meat. Okay. Toàn, vậy thì how many ways can we cook up a dish? How many ways can you cook up the dish, and can you name them all? Là thầy là có bao nhiêu cách để nấu ăn đó? Đúng rồi. Hãy hỏi là how many ways that we can cook up. Thầy đang hỏi một thằng chưa bao giờ đụng tay vô bếp thầy, nhưng mà con sẽ thử là okay. Thầy cũng chỉ biết nấu mì gói thôi, con yên tâm đi, thầy cũng toàn là bịa ra thôi. Okay, so how many ways? We can boil. We can boil. Okay, rồi thì bây giờ nó hơn một cái chỗ là Toàn vừa nói cái cách nấu, mà Toàn vừa miêu tả cách nấu, ví dụ nha. Okay, so we can boil, which we heat up the water and cook the meat or the dish in the water, đúng không? Đó, nó kiểu như vậy luôn ha. Ok, vậy coi như là thầy vừa xong cái boil. Ok, what else? We can grill, nướng. Nướng, đúng rồi. We can also grill. Nhưng mà thường món gì mới grill ạ? Okay, what kind of dish do we grill?
I think we usually grill meat, which we call it barbecue, I guess. Barbecue, right? Barbecue. How do we grill? How do we grill? We will like để trên cái vỉ nướng là cái gì vậy? Ok, vậy thì bây giờ mình nói là đơn giản hơn là mình nói là ok, the pan, ok, vỉ phải các bạn định giờ quên cái vỉ rồi. Quỳnh Anh biết cái vỉ là cái gì không? Quỳnh Anh? Quỳnh Anh. Dạ. Cái vỉ. Cái bracket hả thầy? Cái đó cái vỏ, cái bracket là cái ôi giời, cái pin này nó sắc quá. Google Translate. Let me wait a moment. Rồi nhưng mà bây giờ là nướng là chắc chắn là mình sẽ để trên cái lửa đúng không? Nấu thức ăn trên cái lửa thì sao Toàn? I guess we will like let the meat or the food cook directly with the fire, I guess. Over the flame. Okay, so we cook the meat or the dish over the flame. Trời, cái vỉ mà sao cái này nó dịch thành cái cung luôn ha. Okay. Right. Let me wait a moment. Cái vỉ tự nhiên quên mất tiêu nó là cái vỉ nướng đúng không? In English. Cái vỉ nướng là cái grill luôn ha các bạn ha. Okay, so in order to grill, we put it on the grill and then we place the meat over the flame, đúng không? Đó là cái nướng. Vậy thì chúng ta sẽ tiếp theo Quỳnh Anh. How about to bake? What do we do if we want to bake? Nướng này với nướng kia khác nhau như thế nào? What difference between bake and grill? When we bake, we don't put it directly to the over. Okay, directly over. Nếu mà còn nói put directly là thảy vô ngọn lửa luôn nha, còn này để trên ngọn lửa. Over the flame, but we để trong cái gì? We put it in the oven. Oven, just that. Okay, so we place the food inside the oven. Okay, còn Toàn bây giờ mình hấp mình làm gì? What is the word for hấp? ST. Okay, rồi văng luôn. Mẹn mẻo không được ưa chuộng hoàn toàn. Ở nhà Quỳnh Anh là quận mấy? Dạ Phú đầu quận 12, cuối quận Tân Bình. Là thuộc quận mấy? Dạ quận 12. Quận 12. Dạ. Rồi, vậy là nếu mà đi học sao? Sáng luôn đó thầy. Thì sao mình lựa chọn nhé? Nói chung là ở đó đâu có chỗ nào mà gần nữa đúng không? Chỗ nào? Dạ tại vì xưởng công ty ba con nó ở phía nên là phải dạ. Rồi, ok, Toàn. Hấp đi Toàn. Hỏi câu khó quá thầy. Ok, con còn biết mình làm gì hết. Bây giờ biết hơi nước không? Hơi nước là gì đó? Steam đúng rồi, vậy nó cũng là động từ của hấp luôn. Ok. Rồi, what are differences between steaming and boiling? Toàn, what differences between steaming and boiling? Con chịu luôn đó thầy. Ok. Quỳnh Anh chỉ cho bạn đi kìa. Trời ơi, cái gì đâu, thằng sau nó đi du học người ta. Quỳnh Anh, đừng nói không biết hấp nha. So how do we steam? Đúng rồi, bây giờ so sánh đi. Vì nó thay vì bỏ vô nước thì mình phải làm gì à? Nói với bạn Toàn nói. When we boil food, we put it directly into the water. And heat it up. When we steam, đúng không? Rồi làm gì nữa? We cook the food bằng cách gì?
Like we put over the boiling water, so it gives the đúng rồi. heat and So we have to put on a plate and over the water so it will be cooked by the steam, đúng không? Để nó trên một cái vỉ hay cái gì đó, đúng không? Over the water so the food will be cooked with steam. Okay, bằng hơi nước, đúng không? Rồi bây giờ Toàn, fried. How to fry it? How to fry it? Này không biết nó là chết luôn. Cho hỏi ngu cái fry là chiên đúng không thầy? Đúng rồi, chiên thì phải có gì? Oil đó thầy. Đúng rồi, bây giờ cho thầy biết cách chiên trứng ốp la đi, miêu tả nguyên cái cách chiên trứng ốp la. Okay, so how do we fry a, let's say, sunny side of eggs? First we need to prepare a pan and like oil and some eggs, and then we will heat up the pan for about about 2 minutes. Okay, about 2 minutes. What do we do next? And then we will put the oil. Đúng rồi, nhưng mà bây giờ mình sẽ có cái từ hay hơn là mình tráng một cái lớp dầu mỏng trên cái chảo, thì mình sẽ có cái chữ tráng là grease. Cái lớp dầu sẽ là layer. Ok, lớp dầu là layer of oil. Đó. Ok, Toàn sử dụng cái từ cái nào? Then we grease a thin layer of grease oil. cái gì nha? Grease a pan with, ok, grease a pan with a thin layer of oil. And then we grease the pan with a thin layer of oil. Okay. And then finally we put the egg. Bỏ vô luôn, bỏ into the cái pan. trứng vô, không đập gì cả, không đập. Khó thầy. And we break the egg. Okay, break the egg open. Okay, break the egg into the pan, đúng không? Rồi, ok, rồi ăn được rồi đó. Rồi, không biết cái bài này nhưng ai làm rồi, okay, but I think that you all know the word here, okay? I would give the description either in Vietnamese or in English, and then you have to either translate or give me the English words which match my description. Được cho các bạn? Ok, thầy có thể nói tiếng Việt, tiếng Anh hay là miêu tả tiếng Anh gì đó, bạn sẽ throw me a word which match the synonym. Đưa thầy cái từ mà thầy đang miêu tả nha. Alright, so this is a fruit, and if you eat it, you will be full of vitamin A. Mời Quỳnh Anh. I guess it's carrots. Carrots, đúng rồi, okay. If you feel really sad, it's also a fruit. If you feel really sad and you want to supplement yourself with vitamin K, mời Toàn. With calories, okay, sorry, with calories, okay. Vitamin K đó thầy. Vitamin K is right. It helps to lift up your mood. It helps lift up your mood. Tức là trái cây này ăn vô mình sẽ cảm thấy nó hưng phấn hơn. Hưng phấn là thầy. Có đoán là thầy. Banana, chính xác. Okay, it is okay, it's close to an apple, but it's not an apple. Quỳnh Anh. Pears. Đúng rồi, pears. Sometimes we mistaken this one with vegetable, but it is fruit. Toàn. I guess it's potatoes, right? Okay, potatoes and cucumbers. Okay, these two things go together. If you go to McDonald's to eat, Quỳnh Anh, đó là những cái món thịt đó. If you go to McDonald's, you can find these easily. Nó là cái gì? Burger. And Chicken.
Trên đây tụi nó có chicken and beef, right, okay. Vậy thì steak sẽ là những cái món mà chúng ta là để trên một cái chảo dầu, không chiên nó, okay, so beef steak. Okay, so it also help lift up your mood, but it belongs to sweet. Quỳnh Anh tiếp tục. Chocolate, good, chính xác. Rồi mấy cái món này thì quá dễ rồi ha, so you know all of them. Rồi nhưng mà hôm nay come on. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một cái loại bài, đó là cái loại bài matching, right? Okay, so today we learn about matching. Chúng ta đã nói là khi chúng ta học IELTS chúng ta sẽ bỏ nó vào một cái loại bài. Vậy bây giờ Quỳnh Anh nhớ là cái loại bài nào trong reading mà nó có dính chữ matching à? Nhớ không? Reading, thử kiểm tra reading. Mà chúng ta học đúng rồi, matching headings, đúng không? Chúng ta học matching headings rồi. Thì hôm nay trong listening chúng ta cũng có matching nữa, đúng không? Ok, vậy thì bây giờ Toàn thử tưởng tượng coi là what do we have with matching? What do we have to do if you are given this kind of exercise? Mình sẽ làm gì nhỉ? Like we need to find the some kind of keyword or something like that. Where do I find a keyword? Okay, on the left hand side or my right hand side, or do I have to look both? I guess we need to look both. Okay, good. When I how about the order of the question? Do they follow 1, 2, 3, or do they follow ABC? They follow the 1, 2, 3. Đúng rồi, luôn luôn nha, follow the 1, 2, 3. Ok, vậy thì bây giờ chúng ta khoan nói cái cách làm nó, nhưng mà các bạn đã hiểu đúng không? We have to match the 1, 2, 3 with ABCs, okay, meaning that we had to put ABC next to 1, 2, 3, okay. Nhưng mà lát chiến thuật nó làm sao ta sẽ thảo luận sau. Nhưng mà bây giờ chúng ta hãy lead in vào bằng một cái bài, đó là now you're going to listen to two friends talking about a party they are planning. Match my suggestion with Jane's answer. Okay. Đó, tức là vậy thì which column will belong to Mike by which column, the left-hand side or the right-hand side, will belong to Mike's suggestions? I guess it's number 1, right? The left-hand side, everything from 1, 2, 3 sẽ là Mike's suggestion, đúng không? Và cái right-hand side, ABC, would be Jane's answer. Okay. Rồi, vậy thì bây giờ mình cứ đi từng cái ha, một cách chậm rãi thôi, để chúng ta có thể là thứ nhất làm quen với chủ đề, thứ hai là chúng ta sẽ biết được cái loại bài này nó sẽ làm như thế nào. Okay, here we go. Track 32. Okay, sorry, my fault. I had to mute my You are now muted. Here we go. Track 32. So, what type of meal do you think we should have at the party, Jane? I don't know, Mike. Do you have any ideas? What do you think about preparing a Mexican meal? I really like Mexican food, and we could have some fun Mexican party games, but I think it might be too spicy for some people. All right. Okay, so immediately you would know, Winan. So, suggestion, Mexican meals, and what is the answer? See, I think it might be too spicy. Spicy for someone, okay. Ở đây các bạn thấy là ở đây nó đang nhử nó rất là dễ. Okay, so now we go. You are now muted. That's true. We could have pizza. Everybody likes pizza. I think we should have something healthier. I know. We could have salad and... Okay, so what do we match with? What do you think about? We could have pizza. Everyone likes pizza. And the answer is spaghetti. Okay, I think we should have something healthier. Okay. Vậy thì chắc chắn là bài này chúng ta nghe chắc chắn là thuộc section number 1 or 2, Quỳnh Anh. Đúng rồi. Vừa nhắn tin với bạn xong, bởi cái lớp này tôi phải
Mấy cái lớp 50 mấy bạn không bao giờ gọi tới tên đúng không? Còn lớp này sẽ gọi liền. Ok. Dạ không bạn. Làm gì? Nãy giờ làm gì? Bạn có lát con nghe được cái Rồi ok, mạng lát. Có những cái lý do mà mình luôn luôn có thể xài được ha. Rồi nhưng mà bây giờ thầy hỏi là hồi nãy thầy định hỏi gì nhỉ? Quên tiêu luôn. Tự nhiên làm quên mất tiêu rồi. Bây giờ thầy hỏi là ok, which section is it? Section 1 or section 2? Bài nghe kiểu này section 1 or section 2? Section 1. Đúng rồi, ok, may mắn quá. Section 1. Ok, so matching heading, matching. Ok, để thầy làm đặt cái này lên nha. Ok. Rồi, tiếp tục, next. You are now muted. Roast chicken. That sounds like a good idea. And it's fairly simple to prepare. Let's do that. Okay. Obviously, number 3, I would be say that's a good idea. Let's do that. Okay. Vậy thì ở đây người ta đang tập cho mình nghe cái kiểu là chuyển qua chuyển lại, tức là khi cái bài matching này là người ta sẽ nói một cột và người ta sẽ throw qua bên kia liền, nên mình sẽ phải có một cái tư duy phản xạ là mình biết mình match qua như thế nào immediately. Okay. Let's make it a bit harder. Okay. Vậy thì bây giờ người ta sẽ đưa mình chắc chắn là cái chiến thuật làm bài này á, cái việc đầu tiên là cái việc ưu tiên nhất luôn á là mình sẽ đọc cái câu hỏi mà được đánh số trước, đúng không? Ví dụ như là bây giờ người ta sẽ hỏi câu là how are they going to prepare the potatoes, alright? Vậy thì cái matching này á thì lúc chúng ta học listening thì thầy đã nói rồi, chúng ta phải chia ra làm 2 phần chiến thuật. Đó là đầu tiên chúng ta sẽ nói là before listening, right? Before listening. Before listening chúng ta sẽ làm gì? Trong khi nghe chúng ta sẽ làm gì, đúng không? Và thường sau khi nghe chúng ta phải check lại thôi. Nhưng mà trước và sau và trong khi nghe rất là quan trọng. Vậy before listening thì đầu tiên là thầy sẽ làm gì? Đầu tiên là thầy sẽ làm nè. How are they going to prepare the potatoes? Ok, trong đầu thầy dịch ra liền. Họ chuẩn bị những cái họ chuẩn bị những cái khoai tây như thế nào, đúng không? Vậy cái bước đó là thầy vừa làm gì vậy Quỳnh Anh? Read over the option and think of the concept. Ok, cái này không phải option, cái này là question nha. Còn cái ABC mới là option. Cái này giống như cái multiple choice mình tách nhỏ ra, hiểu không? Kiểu như là ví dụ như là mình có 3 cái câu hỏi và mình có 3 cái lựa chọn, thì từng câu hỏi là nối vào kia nó sẽ giống như là những cái câu multiple choice nhỏ nhỏ vậy. Thì đầu tiên thầy vừa mới làm là thầy read the questions, đúng không? Tức là luôn luôn cái question nó sẽ nằm 1, 2, 3, đúng không? 1, 2, 3. Okay, so I have to read the questions. Ở trong đầu thầy là thầy hiểu, ok, read the question and understand it, right? Cái chuyện này là đầu tiên. Nhưng mà nếu mà gọi là optimal luôn đó, thì thầy sẽ là ok, how prepare potatoes. Đó là thầy làm gì Toàn? Thì vừa mới làm cái động tác gì? How? Thì nói lại đường này, con không nghe gì, cái khúc kia nó giật một cái con nghe gì. Rồi ok. Vậy thì thầy sẽ làm gì bước tiếp theo nha? Cái bước hồi nãy là mình đã đọc câu hỏi, sau là mình understand rồi đúng không? Rồi cái bước tiếp theo là thầy sẽ how prepare potatoes. Tức là thầy vừa làm gì? Underline keywords. Đúng rồi. Okay, so I underline keywords. Okay, so I underline keywords. Okay. Rồi chắc chắn là bây giờ sau cái bước đó thì ok, boil, bake, fryers. Okay. So boil, maybe put in the water, bake. Alright, so maybe like put in the oven, fry, maybe with oil. Okay. Bước này thầy đang làm gì Quỳnh Anh? Options, đúng không? So thầy sẽ phân tích những cái options, nhưng mà thầy phân tích kiểu gì nha?
Bởi thầy biết là có thể là trong lúc nghe thầy không nghe được chữ boil, không nghe được chữ bake, không nghe được chữ fry, mà thay vào đó okay, so maybe I listen to something like put into an oven, maybe with oil, okay, something like that. Tức là thầy vừa làm gì Toàn? Kiểu mình thầy lướt qua mấy cái lựa chọn thôi. Đúng không? Nhưng mà thầy nghĩ về cái synonyms của nó, đúng không? Hoặc là những cái từ liên quan tới nó. Okay, nghĩ về cái synonyms và những từ liên quan. Not read over the option. And maybe you have to think about the paraphrasing of the word, đúng không? Okay, paraphrasing of the words. Okay. Maybe some related words like boil, we have water, we have to heat, bake, put into the oven, fried, oil, pan, okay, something like that. Rồi bây giờ chúng ta thử nghe nha, và ngoài việc các bạn lựa chọn được thì các bạn sẽ giải thích, giống như là multiple choice, giải thích hai cái còn lại tại sao sai, được chưa? Nhớ chưa? Lựa chọn, sau đó giải thích hai cái còn lại tại sao sai. Okay, here you go. You are now muted. Track 33. So, do you think that we now have everything ready for the meal? Almost. I was just wondering what would be the best way of preparing the potatoes. Well, you could just boil them and serve them with the fish. That would be easy, but I don't think it would be very exciting. What about frying them? Everybody likes fried potatoes. They aren't very healthy though, and I haven't got much oil left. You could bake them and serve them with the salad Ellie's preparing. That would taste good, but it takes ages to bake potatoes in the oven. I know, I'll boil them and then put them with Ellie's salad. You are now Alright, so unmuted. guys, I want you guys to answer A, B, or C first, and then we discuss why the other answer would not be correct. Go! A, B, or C. Alright, I know you could get the correct answer, but the important thing is that why it is not baking and frying. Okay, có đoạn test đã gợi ý đây. Go! Ồ, cái gì mà có từ mấy nó xóa cái này nha. Ok, rồi Quỳnh Anh, giải thích đi. Dạ, bake thì không được tại vì Bây giờ mình chơi điền vào cỡ trống nè. You could just, đầu tiên là các bạn nữ, bạn suggest cái gì nhỉ? The female, she suggested. You could just boil them. Không, nhưng cái thứ hai này không nhớ nữa. Nhưng mà that would be gì ạ? Không cần từ chính xác đâu. That would be easy, but I don't think people like not excited. Not excited. I don't think people like it, đúng không? Ok. Kệ ha, mình cứ nhớ. Ok. How about the female? What about cái suggest tiếp theo là gì Quỳnh Anh? What about fry them? Ok, fry them. Ok, fry them. Everybody gì đó đúng không? Có thể là like the French. Nhưng mà người đàn ông này they aren't healthy though. Ok, healthy though. And I haven't got much. Hàng này cái chú đúng rồi. Ok, got much oil. Ok, cái gì đó chấm oil. Rồi, ok. Dĩ nhiên là lúc đó là nếu mà trong cái tư duy làm bài của chúng ta, bây giờ chúng ta lật ngược lại cái tư duy làm bài, chúng ta quay ngược lại cái set note. Vậy cái tư duy làm bài này thì thầy sẽ để vào cái chiến thuật là during listening. Okay, so why it is heating up? My computer is heating up. Ngồi nó banh máy. Ok, so cái tư duy làm bài của mình là during listening. Thì mình tư duy cái gì nè? Mình tư duy như thế nào Toàn? Bây giờ trong lúc nghe hồi nãy giờ mình làm sao Toàn có chiến thuật làm sao trong khi nghe? Theo mình nghĩ là mình sẽ nghe mấy cái mình sẽ nghe cái keyword với lại mấy cái
choice của mình đó đúng không? Đúng rồi, bây giờ chắc chắn là đầu tiên nó phải chạm cái keyword rồi đúng không? Ok, có nghĩa là mình ok, potatoes and then prepare đúng không? Ok, so có nghĩa là focused on keywords. Khi mà dính keywords rồi bắt đầu là nó vô đoạn đúng không? Sau khi focus on keywords rồi thì Toàn làm gì tiếp theo? Cái bước mà bạn Quỳnh Anh nãy làm là trong đầu mình nữa mình làm không? Ok, ban đầu không chọn boil, sau đó không chọn fire, sau đó nghe tiếp là không chọn take nhưng mà lại đảo ngược lại thành boil đúng không? Có nghĩa là với cái process trong đầu mình như vậy. Vậy thì mình làm cái gì tiếp theo nha Toàn nha? Chắc là mình cố gắng là mình nghe mấy cái mà options, cái choice của mình đúng rồi, mình nghe những cái options đúng không? Và mình cũng như là thằng multiple choice đúng không? Có thể là người ta sẽ sử dụng hết và mình sẽ chọn cái nào thôi. Ok. So follow up, I would say follow up with the options đúng không? And okay, filter out. Okay, tức là lọc ra, filter out the distractions. That means you only select the correct one. Okay. Các bạn thấy cái the correct one tức là chỉ có một thôi ha. Rồi. Vậy thì Toàn nhớ hồi nãy là rõ ràng là boil and fire là không chịu rồi đó. Nhưng mà bake liệu có chịu hay không? Một cái gì vậy? Ok, còn bake thì sao Toàn? Tại sao thằng này nó không chịu bake hả? Nhớ không? Mình cũng quên cái back thì cũng nhớ cái boy với cái file của mình cái back rồi. Tốn nhiều thời gian nghe là lấy được như thầy cái cụm tốn nhiều thời gian nha. You are now muted. Preparing. That would taste good. Bake them and Not much oil left. you could bake them and serve them with the salad Ellie's preparing. That would taste good, but it takes ages to bake potatoes in the oven. You are now unmuted. Nghe được không? Cái cụm mình rất là hay dùng trong speaking luôn à. Sao Toàn? Nó tốn cả gọi là hàng thập kỷ kiểu như là nhiều năm. It takes me ages. Đúng rồi, it takes ages. Okay, take ages to do something. Okay, so when you say it takes ages to do something, it means it is time consuming. Đúng không? Okay, vậy cái này nó bằng là time consuming. Vậy khi speaking là thầy sẽ nói, thầy sẽ dùng cái take ages nha. Nhưng mà trong writing, nhớ nha, trong writing task 2 thầy sẽ không dùng take ages. Nhưng mà thầy sẽ thay bằng cái time consuming. Nên các bạn khi học từ nè, thì chắc chắn là cái việc học từ là chúng ta sẽ có là loại từ, nghĩa của nó là gì, several topic gì, những từ liên quan, gia đình từ của nó, vân vân. Nhưng thêm một cái nữa là bởi vì chúng ta học IELTS nên ở đây thầy sẽ có thể làm một cái gì đó ký hiệu, đây là academic, tức là từ vựng mà mình sử dụng trong những cái trường hợp nó formal, đúng không? Còn cái check ages này thì thầy sẽ ký hiệu là casual, ok, tức là nó suồng xả thôi, ok, và nó ăn điểm, nếu mà để ăn điểm hơn trong speaking thì thầy sẽ dùng check ages. Ok, so it takes ages for me to do something. Okay, take ages. Rồi, chính xác đó là cái lựa chọn, như các bạn có thấy là cái lựa chọn hồi nãy là anh mới quay ngược lại là ok, anyway, just boil it. Rồi, vậy thì bây giờ khi mà mình đưa qua cái loại bài full của nó, đúng không? Thì chúng ta sẽ gặp những cái gì trắc trở nữa, thì đó chúng ta sẽ bỏ vào hai cái chiến thuật này của chúng ta, đúng không? Nhưng mà khi chúng ta nghe thì đây là cái dạng bài matching, đúng không? Đây là matching dạng dễ nè. Các bạn có thấy là bên cột bên trái của chúng ta là chúng ta có gì? What do we have on our left hand side, Quỳnh Anh? Sau khi đọc cái đề đó, left hand side có cái gì? Like the name of the shop. Đúng rồi, name of the shops. Are they able to be better faced? Toàn, are they able to be better faced?
Cái left hand side đó đúng không thầy? rồi, nó có paraphrase được không? Dạ không. Đúng rồi. Vậy thì mình đừng tốn thời gian để mà ngồi accordion, ngồi phát âm accordion, Best Buy, Hamptons. Okay. Biết cách phát âm nó thôi rồi nhảy qua liền. ABCD. ABCD mình sẽ làm gì Quỳnh Anh? What do we do with ABCD? Max liền luôn, chưa nghe gì hết trơn á. Chưa nghe. Đúng rồi, ok, vậy giờ thử think chứ ha. Ok, how do we paraphrase vegetable, Toàn? Vegetables. Like we can use grocery instead. Không, đừng phức tạp, đừng nghĩ phức tạp như vậy. Grocery thầy cũng có thể mua sữa được nữa. Ok, nhưng mà chúng ta thay vì ok, so for example, if they say vegetable, can I say just lettuce, cucumber? Đó là thầy vừa làm gì Toàn? Thầy lấy những cái món trong đó, cái loại rau củ, the items, okay, the item inside the vegetable. Tương tự, Nguyên Anh, meat. Beef, lamb, chicken. Heo là gì? Đúng rồi, ok. Toàn, how about fruit? What can you listen? Fruit. Watermelon, orange. Things like that, right? Okay, and then we have Swiss chocolate, baked cheese. Okay, okay, rồi, đó các bạn có thể là, và bây giờ nghe và match thôi ha. Okay, here You you are go. now muted. Hey, good plan. Track 34. Before we go back to the flat, I think we need to check we have everything that we need. Okay, well, you went to Arcadia, so I imagine that you got the strawberries and apples from there. Yes, I did. Did you notice if they had any cucumbers while you were over there? I'm not sure. I thought you were going to get them. Well, I went over to Best Buy and I got some nice carrots and peas, but I didn't like the look of the cucumbers. Oh, I suppose we can go there on the way back to the station. Don't forget, we need to get some cakes and pastries too. We can get those after we've been to Hamptons to get the lamb and chicken. Okay, good plan. All right. You are now unmuted. All right, guys. So now you have to write in the order all of your choices. Okay, all of your 3 choices. Okay, viết theo thứ tự 3 cái lựa chọn của các bạn ha. Okay, it means like when you start first, it is number 1, and the last one will be number 3. Okay. Rồi, bài số 5. Let's get straight to it. Ôi ơi, Quỳnh Anh ơi. Gì Quỳnh Anh? Thầy kêu 3 cái lại nha, 3 cái rồi mới bấm enter cho thầy nha, 3 cái theo thứ tự. Cái đầu tiên là câu số 1, cái cuối cùng là câu số 3, hiểu chưa Quỳnh Anh? Ví dụ như thầy trả lời là D, C, B á, ha, ok. Tức là D là 1, C là 2, B là 3, được chưa? Chứ đừng có trả lời một cái không, lại nha. Ok, lại. Oops. All right, guys, good answer. Okay, so but now let's try to chúng ta nhận ra được cái điều gì đây nha. Okay, so what do we have here? We have 4 options here, but do we have to choose every of them? We're not. Do we have to use all of them? No. Ok, vậy có tips gì ở đây nè. Cái tips này đó là nếu if the options lớn hơn ha, ok, are more than the questions.
thì lúc nào bạn cũng sẽ ok. You don't have to use all. Right, ok, đó là cái tip duy nhất. Vậy thì bây giờ chúng ta hãy nghe lại và giải thích cho thầy là tại sao Best Buy bạn lại chọn được là The Hamptons. Hamptons cái là cái mà các bạn hay có thể là hay lộn nhất ha. So let's start with Best Buy and Hamptons. You are now muted. So, do you think that we now have everything ready for the meal? Almost. I was just wondering what would be the best way of preparing the potatoes. Wrong one. 4. Before we go back to the flat, I think we need to check we have everything that we need. Okay, well, you went to Arcadia, so I imagine that you got the strawberries and apples from there. Yes, I... Okay, You are now unmuted. Name the fruit. Strawberries and apples. Okay. You are now muted. did. Did you notice if they had any cucumbers while you were over there? I'm not sure. I thought you were going to get them. Well, I went over to Best Buy and I got some nice carrots and peas, but I didn't like the look of the cucumbers. You are now unmuted. Although he didn't buy cucumber, but why did you choose A as number 2? Because he said that he bought the peas and the carrots, right? Pea and carrots, that's right. They are vegetables as well. Okay, chính xác. You are now muted. Oh, I suppose we can go there on the way back to the station. Don't forget, we need to get some cakes and pastries too. We can get those after we've been to Hamptons to get the lamb and chicken. You are now unmuted. Okay, Toàn, can you name the sweet here? It's the cake and the pastry, right? Pastry. Okay, although they mentioned the cake and pastries, but why didn't you choose sweets for Hamptons? Because the boy said that they can have it after they came to Hamptons. To buy. Để mua cái gì? To buy. To buy meat. Ủa, meat hả? Nói meat luôn không? Thiệt luôn hả? Nó nói meat hay là nó paraphrase gì Toàn? Con nhớ là lamb với lại một cái thịt gì nữa này con nhớ quên. là lamb and chicken thì phải. Okay, maybe lamb. Thầy cũng nghe là lamb. Ok, chứ không có dụ bỏ meat ở đây nha Quỳnh Anh nha. Ok, let's try. You are now muted. Okay, good play. Good. And chicken. Okay, good play. I'm correct. You are Lamb now and unmuted. chicken. Ok. Rồi nhắc lại nha là wow. So before listening, you read the questions and understand and like the keywords. Read over the option. Think about the paraphrasing of the words. Quan trọng nhất là before listening. Nhưng mà đối với cái bài này, khi mà các bạn nhảy qua một cái dạng bài này, okay, let's see over here. So right now you are going to hear a radio program in which two people are discussing the different restaurants in a town. Look at the name of a restaurant and the list of types of restaurant. Match each restaurant with the correct type A and G. Rồi, Đỗ Quỳnh Anh, bây giờ mình chưa nhìn vào bài luôn nha, nhưng mà mình sẽ biết hai cái cột này nó sẽ gồm những cái loại thông tin gì. Can you guess? What kind of information do we have for both columns? For the left one, we have the names of the restaurants. Okay, how many restaurants are there? 3. Okay, 3 restaurants. Chính xác. How about the right-hand side, Toàn? What kind of information do we have? I think we have the type of restaurants, right? Đúng rồi, okay. So, can you give me some kinds of restaurant that you can think of?
Nhà hàng chay hả thầy? Nhà hàng chay gọi là gì tiếng Anh là gì? Nhà hàng chay. Veg gì? Vegetarian. Okay, vegetarian restaurant, đúng không? Vegetarian restaurant. Okay. Và chúng ta có người ăn chay cũng là gì, Quỳnh Anh? Vegetarian. Đúng rồi, cũng là vegetarian luôn, nhưng mà chúng ta phân biệt với những người vegan nha. Đây là hai cái trường phái ăn chay khác nhau. If you say you are vegetarian, it means you don't consume eggs, cheese, and maybe milk, any dairy products. You don't consume those. But if you are vegan, you can consume some fish and dairy products as well. Dairy products là gì vậy Toàn? Kiểu mấy cái thực phẩm mà làm từ sữa đúng không? Những cái chế phẩm từ sữa như là cheese, let's say milk, things like that. Okay. Đó là sự khác nhau. Cho con hỏi. Yes. Hồi nãy có cái bài kia nó có cái pastry là cái gì vậy thầy? Đó mấy cái bánh mà con ăn ở cái tiệm cà phê, kiểu như là cái bánh mà nó mấy cái kiểu mà Paris Baguette nó hay bán đó, mà cái bánh ngọt á, mà nó như là bánh táo hay gì mà không phải là bánh kem nha, thì cái đó gọi là pastries. Tất cả những cái đó gọi là pastries. Okay. Còn những bánh ngọt mà những cái table food để mà mình uống ở cái cà phê, right? Rồi vậy thì rõ ràng là bây giờ chúng ta sẽ gặp cái loại bài đó, and here you are. Nó đâu rồi? Đây. Let's go over here. So we have here Adams, the Duke, and the Tower. There are three names of the restaurant, and we have vegetarian, steakhouse, seafood, Italian, international, French, fast food. Okay, so we had those as your options. Okay, cái này thì hơi okay. Anyway, we can do it. Hơi nhỏ ha bạn ha. Okay, let me zoom to another one. Wait a moment. Okay, you are. Cái này các bạn sẽ nhìn được toàn diện hơn ha. Okay. Here we have items, the Duke, and then we have like seven types of restaurant. Nó có 7 loại nhà hàng ở đây. Rồi vậy cái điều này nó trái ngược với cái gì hồi nãy mình vừa mới nghe là Quỳnh Anh. Can you compare the number of options and the number of, let's say, questions? Nó cũng giống thôi, nhưng mà cái này nó chắc chắn là nó sẽ nó rất là nhiều option, đúng không? Vậy nếu mà mình là người ra đề, chắc chắn là mình sẽ tận dụng những cái option này để làm cái gì Toàn? Tận dụng cái này để làm gì? Distraction, đúng không? Chắc chắn là những cái này người ta sẽ dùng làm distraction. Vậy các bạn nhớ một cái tips này nha. Nếu mà nó được dùng làm distraction rồi thì nó sẽ không quay lại nữa. Ok, nhớ nha. So if any options are used, okay, as distractions,
thì nó luôn luôn được dùng once only, use once. Vậy thì nếu mà các bạn làm bài thì các bạn có thể là tự tin cross them out of the list. Ok. Vậy thì ví dụ như là chắc chắn là chúng ta thấy là ở đây là người ta có thể paraphrase 1, 2, 3 không Quỳnh Anh? Can they paraphrase 1, 2, 3? Okay, so they paraphrase A, B, C, D, E, F, G. Okay, bây giờ các bạn nghe nha. And wait, and then later we get the answer and then we discuss more about it. Okay, here you go. The different restaurants. Track 35. In this new series of Talk of the Town, we'll be looking at the different restaurants in and around Ogdenville and getting some tips and recommendations from our resident food critic, Chris Griffin. So, Chris, where have you been this week? Well, one restaurant that I really enjoyed is Adam's. It's on the town square. I ordered a steak au poivre, and it was perfect. What's that? It's a steak in peppercorns. It's quite a typical French dish. So, is it a French restaurant or a steakhouse? Well, the chef is French, but it serves food from all over the world. It has a wide variety of dishes. One word of warning though, it gets really busy at weekends, so you should check they have places before you go. Have you got any other recommendations for us this week, Chris? Oh yes, I can really recommend the Duke on Smith Street. I had lobster and it was really tasty. It also has a few vegetarian dishes, but it's the fish dishes that make it famous in the town. The food isn't that low cost though, so you might want to save going here for a special treat. What about people who are on a budget? Have you got any suggestions for them? Yes, I have. The Tower in Market Street is a fashionable restaurant where people can get a good meal at a reasonable price. I had a pizza, but it isn't a fast food restaurant. It specializes in all different types of food from Italy. I've heard that the lasagna is especially good. Thanks, Chris. You certainly have given us all food for thought. Alright guys, so now let's get straight to, okay, like before, you just have to write down the numbers in order, okay, so I can get that. So this is number 6. Go. Alright, so let's go one by one, and then you would have to mention the detraction and why didn't you choose these, and then give me the answer. Okay, nhớ nha, qua từng cái lại và you have to give me the detraction and also we can learn some new words from those. Okay, here you go. New series of Talk of the Town, we'll be looking at the different restaurants in and around Ogdenville and getting some tips and recommendations from our resident food critic, Chris Griffin. So, Chris, where have you been this week? Well, one restaurant that I really enjoyed is Adam's. It's on the town square. I ordered a steak au poivre, and it was perfect. What's that? It's a steak in peppercorns. It's quite a typical French dish. So, is it a French restaurant or a steakhouse? Well, the chef is French, but it serves food from all over the world. It has a wide variety of dishes. Okay, so Toang, let's start first. So what do you choose is for your answer and what are the detractions here? So the distraction for this one is I heard is the steakhouse, French chef, right? But because you get the answer as I guess the international, because you hear the word because
a wide variety of food from all So over the world, right? they serve food from all over the world. Đúng không? Okay, they serve food from all over the world. And they have a wide variety of food. Okay. Vậy thì bây giờ để thức ăn thì mình sẽ dành là cái từ là serve food. Okay. Phục vụ món ăn. So they serve food. Đây là cái cụm collocation luôn các bạn ha. Okay, so they serve food from all over the world, là paraphrase của international. Rồi đó là chính xác luôn. Ok. Rồi vậy thì nếu mà trong đi thi á ha, mình mà bị những cái từ đó nó làm rối á, thì các bạn có thể là can đảm lấy cái bút gạch luôn cái thằng gì của anh nhỉ? Gạch luôn hai thằng gì? And French. ok, French, đúng không? Ok, gạch hai đó ra. Ok, good. Rồi tiếp luôn Quỳnh Anh. Here you go. One word of warning though, it gets really busy at weekends, so you should check they have places before you go. Have you got any other recommendations for us this week, Chris? Oh yes, I can really recommend the Duke on Smith Street. I had lobster and it was really tasty. It also has a few vegetarian dishes, but it's the fish dishes that make it famous in the town. Okay, Quỳnh Anh, it's your turn. Distraction and the answer. Distraction is the vegetarian. But why is it He a said distraction? Okay, yeah, say it. Although he said that there are some vegetarian dishes. okay, a few vegetarian dishes, but Like the fish dishes is like the most famous. okay, they are known for their fish dishes, đúng không? Nghĩa là nổi tiếng nhờ fish dishes. Tôm hùm là gì Toàn? Lobster đúng không? Lobster, đúng rồi. Hồi nãy có chữ lobster, trong này tôm hùm. Rồi, Toàn next luôn. Okay, next one. The food isn't that low cost though, so you might want to save going here for a special treat. What about people who are on a budget? Have you got any suggestions for them? Yes, I have. The Tower in Market Street is a fashionable restaurant where people can get a good meal at a reasonable price. I had a pizza, but it isn't a fast food restaurant. It specializes in all different types of food from Italy. I've heard that the lasagna is especially good. Thanks, Chris. You certainly have given us all food for thought. Okay, Toàn. So what do we have here? So the distraction is the fast food, All right. but Isn't. I choose the Đúng không? Nhưng mà because they Italian. say it isn't a fast food restaurant. Đúng không? Nhưng mà nhiều bạn có gặp vấn đề nghe là đôi khi những cái phủ định á, người ta nói nhanh quá là okay, so this case it isn't. But they say that it is Italian, and then we hear the word of a really famous Italian dish called lasagna. So, right? So we know it is Italian. Rồi, nhưng mà có một cái từ mới đây, nếu mà mình gọi là không muốn chi tiêu nhiều thì mình có cụm từ gì Quỳnh Anh? Low cost. Không, low cost là cái đồ đó nó rẻ. Ok, vậy thì chúng ta cứ lấy những cái từ đồng nghĩa đấy ha. Ok, low cost thì hồi nãy chúng ta có chữ nào đồng nghĩa với low cost không? Quỳnh Anh? Yeah. On a budget. Cái đó on a budget thì là một cái từ khác ha, nhưng mà low cost này ở đây là reasonable. Còn cái từ hồi nãy thầy muốn nói là on budget đó. Okay, reasonable. Còn on budget ở đây tức là mình đang tiết kiệm, mình không muốn chi tiêu quá nhiều. Okay, so I am on budget. So in speaking Portuguese, you can say it's like describe a gift that you think you spend a lot of money to buy it. So you can say something like, although I'm on budget, but I'm still
spent a hefty amount of money to buy my mom a really luxurious perfume, something like that. So you can say on a budget because it is really expensive words. You can use in IELTS speaking, and this is good. Ok, rồi, rất là dễ dàng ha. Đây là matching. Các bạn đang học bài matching. Okay, so let's try with something else. Okay, so you know that in listening, we do have synonym and better phrase. So let's do this one really fast. Okay, so they give you a sentence and they want you, okay, and then they want you to find out the synonyms. Okay, I will show on the screen right here. Right. Okay, so you can see on the screen, they give you a sentence and then you will read the option, but select the one which does not mean the same as the first sentence. Nghe rõ instruction ha. Lựa chọn cái gì Quỳnh Anh? Lựa chọn một câu mà They are the same. đúng rồi. They are not the same as the first sentence. Alright, let's go real fast. Number one, Toàn, the price of food in the restaurant is cheap. I will choose A. Gì vậy Toàn? Ủa ai đúng thầy? Ủa thì choose ạ. Cái Ủa thầy with does not mean hả thầy? Quỳnh Anh nói giùm Toàn. Nãy giờ thầy thấy thầy làm cái chuyện mất công á. Thầy vừa mới nói xong cái thầy hỏi Quỳnh Anh, đâu lặp lại câu vừa mới nói nãy Quỳnh Anh. Câu Quỳnh Anh vừa mới phát biểu. Yeah, choose the option which are like not the same with the question. Đúng rồi, ok, rồi Toàn, again. Này con bị lú á thầy là câu C á thầy. Ok, câu C chính xác. Rồi Toàn lấy ra một cái từ mà mình có thể mình bỏ vào list từ vựng nè. Something too expensive. Overpriced. Overpriced, đúng rồi. Ok, overpriced. Ok, so low cost and reasonable budget sẽ là những cái gì nó rẻ rúng đúng không? Okay, so we have overpriced adjective. Rồi Quỳnh Anh, next one. My recruiter arranged tasty meal. Unappetizing. Yeah. Câu B. Đúng rồi. Vậy thì bây giờ một cái gì đó mình nhìn mình không muốn ăn luôn, thấy ghê, nhìn là muốn nhận. Unappetizing. Và cái từ này nó mặc dù nó là lịch sự nhưng mà nó rất là negative ha. Ok, unappetizing. Ok, thường thì nếu mà mình chê đồ ăn á thì mình chỉ chê nó nhạt nhẽo thôi. Nếu mà chê unappetizing này thì nó là lố quá ha. Thường thầy sẽ nói là it's plain. Ok, nhưng mà ngược lại nếu mà ngon thì mình có rất là nhiều từ như là tasty, delicious. Ở đây mình học thêm một từ mới đó là muốn chảy nước dãi luôn là mouth-watering. Ngoài ra mình còn có là scrumptious. Scrumptious. Scrumptious là ngon ha. Mouth-watering, delicious, tasty. Nếu mà muốn dễ thương nhí nhảnh hơn như của nó yummy gì đó. Nghe thấy gớm rồi nha. Number 3. Continue with number 3. Toàn, we were served food that was cooked in the old-fashioned way. Kiểu truyền thống. Câu A đúng không thầy? Đúng rồi, contemporary là những cái kiểu hiện đại. Vậy thì mình sẽ có những cái như là traditional historic recipes. Cái recipe đó là gì vậy Quỳnh Anh? Recipe, đọc là recipe, không có đọc receipt nha, receipt đã được tính tiền rồi. Recipe, công thức nấu ăn đúng không? Historic recipe. Rồi let's check with what we have learned from last time.
Thử áp dụng những từ mới này, thử nói nha toàn nha. Đó là thử ra là so did you used to eat in an overpriced restaurant a lot? Did you used to eat in an overpriced restaurant a lot of times? So in the past, I used to spend most of my time with my family going out to the overpriced restaurants Được to dùng lại từ có hay được dùng lại từ try cái out khác đi ạ. Những nhà hàng sang trọng đi. luxury Tính restaurant. từ toàn luxurious restaurant. Luxurious restaurant. Tại vì danh từ, cái luxury là danh từ bạn nha. Thường thì danh từ nó sẽ đi với nhà hàng, luxury hotel, đó là danh từ ghép. Nhưng mà nếu mà mình muốn chuyển thành, mình muốn nó đa dạng hơn á, là luxurious restaurant là tính từ bổ sung cho danh từ, đúng không? Rồi, ok, go on. Luxurious restaurant because I love to spend my weekend with my family and try out many delicious dishes at many different restaurants. Đúng rồi, từ mới đi. Ok, so I want to spend scrumptious dishes hoặc là cuisine, scrumptious cuisine with traditional recipes with my restaurant, and I really enjoy those. Okay, and we know that sometimes we have to spend money to enjoy our life. Another thing is my mom is a doctor, so she was kind of busy back then, and we had to have no choice but to eat out for dinner most of the time. Đúng không? Okay. Luxurious restaurant. Rồi, tiếp tục. Number 4. When I went to Thailand, I really enjoyed trying the street food. Món ăn đường phố. Dạ, câu C. Đúng rồi, ok, câu C. Rồi, rút ra cho thầy những cái từ món ăn đường phố thì mình có thể là mình gọi là cái gì nữa nè. Món ăn đường phố thường được bán đâu? Đúng rồi, street food là món ăn đường phố, nhưng mà nó thường được bán đâu? On the street. Nó không tìm những cái từ mà nằm ở trong đây nè, trong đây nó có, trong cái gì mà cái xe đẩy á, mấy cái xe đẩy mà ngoài đường, stalls, đúng không? Ok, như là mấy cái xe cá viên chiên hay cái gì đó, mình sẽ nói là okay, so I usually eat like fried fish balls with my friends, which are served from a really tiny stalls in the street. Okay, something like that. Rồi, xong nha. Nhưng bây giờ chúng ta sẽ gặp một cái loại nó hơi biến thể một chút xíu. Ok, ở đây nè các bạn, về nhà có thể tập luyện phát âm. Ok, what do we call, ví dụ như ở đây nha, để mình tập luyện từ vựng luôn nè. So the question here, what do we call people who make reviews on food? Speak the word. Đố Quỳnh Anh, đó là chữ gì? Những người mà làm review về food á. Ta có chưa ở chấm. Cái dấu ba chấm thì đừng để ý nó, nhưng mà cái việc để ý tới hai cái chữ đằng sau á, nó nằm chung luôn. Food. Không biết, chưa không đánh được luôn. Critics, ok. Food critics, food critics. Những người gọi là review về đồ ăn. Không biết cái này nó còn hoạt động nha. Cái này là sử dụng Google nhận diện giọng nói để thầy thử nha. Food critics. So đơ luôn. Let me try again. Maybe it's not working. It's not working. Rồi nó đơ nguyên cái máy luôn này. Okay, so alright, so it's not working, so don't bother trying. Okay. Máy mình bị đơ luôn rồi, kỹ vậy ta. Okay.
Đừng cố quá cố. Cái này thì hồi trước là thầy dạy là nhấn vào mình nói được luôn ha, và nó check cái pronunciation của mình, nhưng mà maybe it's not working right now. Rồi bây giờ chúng ta thử qua một cái loại bài cũng là matching luôn, nhưng mà bây giờ Toàn thấy có gì khác biệt ở đây không? What do we have to pay attention here? Cái câu 1, 2, 3, 4, 5 nó dài hơn thầy. Rồi cái là cái thứ nhất, và cái gì nữa không? Option nó là sao? Nó nhiều hơn cái mình cần chọn thầy. Cái option nó ít hơn cái câu của mình, đúng không? Cái option nó ít hơn câu của mình. Vậy thì lúc này mình tinh ý ra mình chắc chắn mình biết được điều gì Toàn? Mình sẽ loại 2 cái đúng không thầy? Ủa gì? Mình đâu bao giờ mình chơi loại câu hỏi được, mình phải trả lời câu hỏi. Ở đây á, là mình sẽ dùng một cái hơn nhiều lần, đúng không? Một cái lựa chọn mình có thể là mình phải gán cho 2 câu chẳng hạn, đúng không? Đó là cái mình cần chú ý. Chứ 1, 2, 3, 4, 5 là mình phải trả lời nha, chứ mình không bao giờ mình gọi là mình bỏ được 1, 2, 3, 4, 5 cả. Cứ gặp question là chúng ta phải trả lời. Vậy thứ nhất là Toàn đã nhận diện được là so we have the question here and they are kind of wordies. Okay, nó hơi nhiều chữ đúng không? Vậy thì trước khi chúng ta nghe mà chúng ta thấy được những cái question mà nó wordies như vậy thì chắc chắn là cái việc từ khóa chúng ta phải lập tức làm liền rồi đúng không? Và ở đây cái option nó không có paraphrase mà we have to understand that sometimes the paraphrasing are in the questions, đúng không? Okay, sometimes the paraphrasings are in the questions. Chúng ta nhớ những cái điều như vậy. Alright, so with this kind, we have to really quickly read over the questions and then we have to underline and understand some of the synonyms. Ở đây chắc chắn là người ta sẽ nói về TV chef talking about different countries and their cuisines, match the statement with the correct country A and C. Một cái tip nữa thầy nói nha, là nếu mà options mà less than questions thì làm gì Quỳnh Anh? Thì nó là sao Quỳnh Anh? If option less than the questions. We can use the options more than one time. Okay, we might have to use some option more than once. Okay, may have to use some options and then once. Okay, hơi tắt chút nha. Alright, so now let's start with this, and then you have to try to match 1, 2, 3, 4, 5 with A, B, C. Okay, so let's do it over the question first. They use chopsticks made of several different materials. Từ khóa Toàn. Number 1. Use chopstick và several different materials. Different materials. Okay, ở đây thầy chỉ cần nhanh tay là chopsticks, different materials. Nhanh. You can find a lot of different types of regional cooking here. Quỳnh Regional cooking. Đúng rồi, chính xác, chỉ cần regional cooking thôi. Number 3, Toàn. This place famous for hot peppery food. Famous for hot peppery food. Chỗ đó mình đừng có gặp nhiều, mình chỉ cần gặp cái chữ là hot peppery food thôi là đủ rồi ha. Ok, peppery là gì nhỉ Toàn nhỉ? Kiểu mấy cái món mà chắc là có nhiều tiêu hả thầy? Nó không hẳn là tiêu nhưng mà những cái như là ớt chuông của mình á, nó cũng gọi là cái pepper, nó thuộc vào nhóm peppery luôn ha. Ok, hot peppery food, những món cay nồng. Okay, so in this country, people use recipes that came from different countries. Quỳnh Anh.
recipes, different countries. Different countries, that's right. Right, number 5, this country is well known for its grilled meat. Grilled meat. Okay, excellent. Okay, now we start. You are now muted. Sticks rather than knives and forks like people in the West. The chopstick. Track 36. I suppose one thing that everybody knows about Japanese, Chinese, and Korean cooking is that they all use chopsticks rather than knives and forks like people in the West. The chopsticks that people use in the different countries are quite different, though. In China, the chopsticks tend to be made of wood and are round at the end, whereas in Korea, they're made of stainless steel and are rough at the end. This is because in the past, the emperor would use silver chopsticks, as they changed color if there was any poison in the dish. They can be quite tricky to use, but in Korea, people use a spoon to eat their rice. In Japan, they use a variety of things to make chopsticks. Wood and plastic are the most popular now, but you can find bone, metal, and even ivory ones. If we look at the food of the different countries, it's very difficult to talk about China in general terms because it has many different cuisines. So it might be better if we look at Korean and Japanese food a little more. It's well known that Koreans tend to like spicier food, and red peppers can be found in a wide number of dishes. I suppose that everybody thinks of sushi when they think of Japanese food, but you can also find a lot of influences from all over Asia and even Europe. For example, tempura, which came to Japan from Portugal. Those aren't present in Chinese and Korean food. Traditionally, in both Japan and in Korea, meat plays less of an important role than in Europe, perhaps because it's so expensive due to the lack of space for keeping animals. That said, both the Japanese and Koreans enjoy meat. Barbecues of all types are popular in Korea, and beef forms the basis of many special meals in both of the countries. Now, moving back to Chinese cuisine. Okay, You are now right. unmuted. So, as usual, you give me 5 answers that belong to 1, 2, 3, 4, 5 in order, but you only have to write the letter for me. Okay, so let's try it. Go. Alright. Ủa sao có 2 quần ăn là ghê vậy? Okay, so what's your answer, Toàn? Gì quần ăn? Có hai lần cái đó ra 2 quần ăn hả? Đúng rồi, nó ra 2 quần ăn luôn. How about your answer, Toàn? Okay, guys. Okay, so let's get. So now your job. You have to give me both. Okay, as usual, give me both the answer, and then why the others would not be the correct answer. Okay, explain it, and from that we can learn some of the new vocabulary as well. Here we go. You are now muted. 36. I suppose one thing that everybody knows about Japanese, Chinese, and Korean cooking is that they all use chopsticks rather than knives and forks like people in the West. The chopsticks that people use in the different countries are quite different, though. In China, the chopsticks tend to be made of wood and are round at the end, whereas in Korea, they're made of stainless steel and are rough at the end. This is because in the past, the emperor would use silver chopsticks, as they changed color if there was any poison in the dish. All right. You are now So let's go unmuted. slow a bit. Dang. So why can't I choose China and Korea in this situation? Can you explain why? They say that the chopstick from Chinese is made from wood, and Brown at the end. the And Korea? How about Korea?
Curry is made from stainless steel, right? Ok, stainless steel là cái gì nhờ? Thép không rỉ hả thầy? Đúng rồi, nhưng mà nó là inox đúng không? Ok, thép không rỉ, stainless steel. They mentioned something about the emperor. Right? The emperor, what is different about the emperor? What kind of chopstick did they use? They made from silver to like test the food if they are poisonous or not. Okay, if they are poisoned and the food are poisonous, they can detect it. The silverware can detect it. Vậy nên thành ra là bây giờ những cái đồ mà các bạn thấy ở trong nhà hàng khách sạn mà có mấy cái muỗng nĩa này kia nọ, người ta gọi chung đó là những cái silverware. Okay. But they mentioned something about the emperor, and they use silver chopstick in order to detect the poison in their food. Okay. Tiếp tục. You are now muted. They can be quite tricky to use, but in Korea, people use a spoon to eat their rice. In Japan, they use a variety of things to make chopsticks. Wood and plastic are the most popular now, but you can find bone, metal, and even ivory ones. When You are now unmuted. 5 materials in order to create chopstick in Japan. Như câm nín vậy nè. Nghe được câu hỏi đúng không? Hello. Rồi văng rồi, rớt mạng luôn. Alright. Ok, Toàn có nghe được nghe voi không ạ? Con nghe được cái xương bone xong rồi thầy. Bones. Đầu tiên có nữa đúng không? Gỗ, plastic, wood, plastic, xương. Rồi một cái có ngà voi, ivory, còn cái nữa tự nhiên ngồi quên mất tiêu. Okay, so let's have it again. Just try it. While You are waiting now for muted. none. Now, but you can find bone, metal, and even ivory ones. You are now unmuted. Actually, metals. Okay, metals. What took her so long? Okay, let me ask her. Vậy là cái ivory đó là cái ngà voi hả thầy? Chính xác, ivory, ngà voi. But she stuck with her connection. Can I refresh? Okay, let me instruct her. Ngày Toàn đi học là buổi sáng buổi chiều luôn, ngày nào cũng vậy hết, hay là trường có giảm tải? Dạ vâng thầy, giờ cái không thầy, nó chỉ có ví dụ như một ngày thì sáng thì ngày nếu mà nhiều nhất thì 10 tiết thầy. Ngày nhiều nhất là học full sáng chiều luôn, 5 tiết sáng 5 tiết chiều. Dạ đúng rồi. Rồi ví dụ như có những ngày ít tiết hơn thì cái ít tiết nó nằm buổi sáng hay là nằm buổi chiều? Dạ cũng tùy với thầy, kiểu nếu mà bình thường thì mình có thể thường thì nó sẽ là buổi có buổi sáng có buổi chiều đó thầy. Thì thường là buổi chiều thôi. Nó mix luôn đúng không?
Buổi chiều như là những cái ngày ít là khoảng 3 tiết hả? Những ngày ít thì 3 hoặc là 4 tiết thì nghĩa là giảm bớt lượng tiết. Ví dụ như chiều nay là con 4 tiết này. Giảm mà giảm có 1 tiết thôi, chứ giảm chứ không đừng giảm 2-3 tiết. Yeah. Okay, that's why if she couldn't log in, maybe we'll have to switch to another application to use. You are currently the only person in this conference. Rồi chờ thầy một chút, chắc là thầy đưa một cái link mới để các bạn log vào. Okay, let's try with something else. Rồi qua Zalo connect qua bên này giùm thầy nha Toàn nha, qua một cái phòng này. Thì chắc con lưu lại cái nốt này trước hả thầy? Lưu lại luôn. Dạ. Okay. So, rồi đây copy này có thể là thầy lát thầy nốt qua bên kia luôn. You are currently the only person in this conference. Nghe, ok. Nghe được không? Nghe được không các bạn? Dạ được. Rồi, ok. Mà con nghe tiếng con lặp lại. Ủa nghe tiếng vọng lại hả? Nghe tiếng vọng lại thử tắt cái micro rồi tắt rồi bật lại coi. Tắt cái microphone á rồi bật lại. Rồi, con bị nghe vọng lại không? Dạ. Rồi, ok. Rồi, con chờ bạn Toàn lên cái coi nè. Toàn biết chứ. Vậy là chắc là mạng nhà con chắc chắn là 7 giờ mấy, chắc người ta coi phim mà luyện phim nhiều quá nên thành ra là quận 12 học thời mạng lắc rồi phải chịu. Rồi bạn Toàn nghe được chưa? Ổn rồi đúng không? Dạ rồi thầy. Ok. Rồi, giờ tiếp theo I have to set a screen here. Cái này các bạn muốn full screen, các bạn nhấn vào 3 chấm thì nó có hình full screen ha. So I can make full screen if you want to. Học triển khai dạy online. Ok. Các bạn bấm vào đây để bạn bấm vào cái của thầy để các bạn coi full màn hình ha. Và cái này hồi nãy là chúng ta tới những cái đũa rồi đúng không? Ok, so we're talking about the chopsticks. Khoan để thầy coi là khi share screen nó có share âm thanh không? À không.
Alright, so we're talking about chopsticks. Chúng ta có 5 cái nguyên liệu đó Quỳnh Anh à. Bây giờ Quỳnh Anh phải nghe và kể cho thầy nghe 5 cái nguyên liệu mà người Nhật Bản sử dụng để make their chopsticks. Okay, here we go again. Plastic are the most popular now, but you can find bone, metal, and they use a variety of things to make chopsticks. Wood and plastic are the most popular now, but you can find bone, metal, and even ivory ones. Yes, Quỳnh Anh. Dạ, con nghe được 4 cái là wood, plastic, bone, metal với lại cái gì đó. Alright, so back then I mentioned there were ivories. Okay, so ivories là ngà voi các bạn ha. Okay, ngà voi. Metals, plastics, wood, ivory và bones, đúng không? Okay, là 5 cái nhóm vật liệu. Okay, next ones we know that in so number 2 you can find a lot of different types of regional cooking here. Vậy cái này tiếp tục luôn nha Quỳnh Anh nha, nghe và tìm cho thầy tại sao đó là China. If we look at the food of the different countries, it's very difficult to talk about China in general terms because it has many different cuisines. Alright, Quỳnh Anh. Because China has many different cuisines. Đúng rồi, many different cuisines, and when we have to talk about China, about different food in China, it is difficult. Okay, different cuisines. Good. Okay, next one, number 3. Toàn, what did you choose for number 3? I choose C, Korea. Okay, so you choose C, Korea. So now you have to listen to and then tell me why you chose C. So it might be better if we look at Korean and Japanese food a little more. It's well known that Koreans tend to like spicier food, and red peppers can be found in a wide number of dishes. Alright, what's up Toàn? Thầy em mặc dù cũng nghe được cái thầy nhưng mà nó hơi kiểu nó bị vang lại đó thầy. Nó bị vang lại. Bây giờ let me try to unmute first. Okay, vậy thì bây giờ thử cách này nhé. Okay, let me try again. Share my screen. Might be better if we look at Korean and Japanese food a little more. It's well known that Koreans tend to like spicier food, and red peppers can be found in a wide number of dishes. Ok, còn vang Toàn. Dạ không thì đỡ là nãy nhiều. Alright, so what's up with the answer? They say that the Korean like the spicy food, and they mentioned the red pepper is usually found in many dishes. Red pepper là cái ớt giống như là ớt chuông mà màu đỏ đúng không? Okay, so they tend to like spicy food, and red peppers can find in a variety of their dishes. Alright. Okay, next one, the last one. It's not the last one, but number 4. In this. Sao, Quỳnh Anh? Cái hồi nãy con chưa kịp lưu lại cái nốt bên kia. Nhưng mà tôi có lưu rồi, lát tôi bật qua bên kia nó sẽ có ha. Ok. Rồi ok, lát thầy sẽ bật qua bên kia này, vì bên kia nó có một cái tab này. Bây giờ chúng ta xong cái này đi, chúng ta sẽ qua một cái loại bài mới, thì bên kia thầy có lưu lại cái nốt nãy giờ rồi. Thế này. Mốt mình đừng có dựa vào công nghệ quá, đúng không? Công nghệ là một phần thôi, các bạn phải nốt ở trong tập nữa, vừa học vừa ghi, vừa học vừa ghi ra, đúng không? Chứ giờ nãy nó cúp điện cái vậy là xong. Ok. Quỳnh Anh, next we have cái gì nhỉ? Number 4. Okay, so we have number 4. In this country, people use recipe come from different countries. Vậy Quỳnh Anh sẽ nghe và trả lời là tại sao lại là Japan. I suppose that everybody thinks of sushi when they think of Japanese food,
But you can also find a lot of influences from all over Asia and even Europe. For example, tempura, which came to Japan from Portugal. All right, good night. Yeah, here in Japan people can find many food from different countries. Rồi có lấy ví dụ cái tempura. Ok, người ta nói là food is being influenced by different countries, đúng không? Ok, cái chữ influence bị ảnh hưởng bởi nhiều cái ẩm thực khác nhau. Rồi sau đó là they gave example of món gì Quỳnh Anh nhỉ? She gave example of tempura. The dish actually came from where? Ở đâu? Không biết đọc cái bu. Gì bu? Ok, đó là Portugal. Ok, Portugal là nước gì? Nước Portugal là cái gì? Biết không? Bồ Đào Nha, đúng không? Ok, Portugal. Here you are. Qua cái phần chat nha, Bồ Đào Nha. Ok. Từ Bồ Đào Nha. Vậy thì cho thầy cái tính từ của Portugal coi nào Toàn. Portugal gì? Tính từ hay danh từ vậy thầy? Tính từ. Tức là tiếng Bồ Đào Nha đó. Tính từ. Portuguese. Đúng rồi, Portuguese. You are Portuguese. Portuguese. Alright. The last one luôn Toàn ơi. Number 5. This country is well known for its real meat. C. Okay, right. Now you have to give me an explanation why you chose C. Present in Chinese and Korean food. Traditionally, in both Japan and in Korea, meat plays less of an important role than in Europe, perhaps because it's so expensive due to the lack of space for keeping animals. That said, both the Japanese and Koreans enjoy meat. Barbecues of all types are popular in Korea, and beef forms the basis of many special meals in both of the countries. So they mentions both Japan and Korea, but why did you choose Korea as your answer? Rồi. Because I heard they mention the barbecue as the most important, right? Alright, so you heard barbecued and important dishes, and barbecue is synonym of grilled. Alright, so that's why we know it grilled meat, and that's why 5C. Rồi, được chưa? Alright. So hôm nay chúng ta đã nói về một cái loại bài very popular in IELTS listening. Và các bạn cũng đã nghe qua những cái loại bài đó, Section 1 and Section 2. Okay, đó gọi là matching. Okay. Now we switch into another one. Okay, so we say another range. Cái này nó không có send note nên thành ra nó cũng hơi khó chịu điểm đó ha. But let me try my best. Đây, cái nốt của bạn hồi nãy là nó nằm ở đây. Hơn quá là thầy kịp post qua đây một cách nhanh chóng. Thấy chưa? Ok. Lâu bấm vào kia lại coi Quỳnh Anh là nó có xài được chưa Quỳnh Anh? Dạ, để con thử. Thử cái con nha, chứ thầy sử dụng cái này nó hơi không quen tay vậy đó. Kiểu như cái mình không thấy mặt mình cái xong mình Okay, so let's try with the old room then. Toàn thử bấm vào bên kia coi được không Toàn?
Bây giờ mình làm gì vậy? Mình bấm vào bên cái phòng bên kia thử coi nó được chưa. Tại vì thầy ở đây không có cái send note này, khó dạy quá. Cứ giữ cái phòng này bên đây đi nha, chứ mình bật thêm bên kia. Thầy ơi, con không nghe. Sao? Nói chung là qua đây, You are currently the only person in this conference. Rồi, đúng rồi, nghe rồi, ok rồi đó. Tại sao hồi nãy lại không được, bây giờ lại được là sao? Mạng con nó là cháu rồi. Rồi giờ tới liên toàn không vô được. Đó, giờ lấy cái này qua quăng lên lại. Hay là toàn nó không biết vô cái đó là sao thôi. Okay, so maybe he's finding the link. Cái đường truyền nhà con gọi là muốn con nâng cấp cái đường truyền lên á là nó mới xịn được. Mẹ con gọi cho cái cô mà ý là để trước nhà con hồi trước nhà cũng có một lần rồi á, cũng lên cái mức cao nhất rồi, xong rồi mẹ không phải gọi lại cô đó, bây giờ cô đó cũng chịu chứ nhà cô đó bị lắc. Nhà cô đó cũng bị vậy luôn và đổ thừa cho tại quận và đổ thừa cho tại khu vực, đúng không? Và tới phiên toàn vô không được, hay là ông gian nan quá. Sao để sẵn cái tab bấm vô ta, nó rất là thầy thấy là thao tác phải nhanh. Và cái web của ông Việt Mỹ chắc là do mạng nhà con, chứ mỗi lần con lốt cho nó cứ từ. Sao thầy thấy thầy bấm như này lên vô liền nè. Vậy chứ do mạng nhà con. Có thể là bấm vô lesson á, nó phải load, tại vì ok vô được rồi đúng không Toàn? Rồi hồi nãy chúng ta vừa mới kết thúc xong cái phần matching. Ok, matching. Sao ông thầy gọi là thầy phải thấy mặt thầy cái xong rồi thầy mới dạy được, kiểu như là vừa share screen mà không có thấy mặt mình đó, cái xong rồi nó hơi khó. Rồi, get back here. So we have một cái loại khác ha. Bây giờ thầy dán lại cái notes qua bên đây nè. Đó, nãy giờ ok, về nguyên trạng này ha. We have just finished the matching type of exercises in our listening, but we do have a lot more. The next thing we learn will be about map, plan and map. Loại tiếp theo, plan and map. Cái loại này là loại gì vậy Quỳnh Anh? Cho cái đường link vô đây nữa nha. Bản đồ chính xác. Ok. But you can also set the link here. Let me send the link up here first. Biểu đồ. Okay, so now if you look at the screens, we have like different
directions. Okay, but now I want you to match these words with the picture that describe the word. Okay, number one, nhanh luôn Toàn. Number one, quẹo phải đúng không? Turn right. Turn right. Okay. How about number two, Hunan? We have number two. Go straight ahead. Okay, go straight on. Okay, go straight ahead or straight on. How about number three? Toàn. Number three. Turn left. Okay, so number three we have turn left. Number four, Hunan. Rồi, cái lên bài Go past. Go past. Okay. Rồi đó là những cái từ mà chúng ta có thể gọi là direction. Vậy chúng ta nhóm những cái từ. Vậy khi học plan and map thì chúng ta có nguyên một cái bộ ngôn ngữ, đó là những cái ngôn ngữ chỉ đường, đúng không? Hay mình gọi đó là directional languages. Ngoài những cái ngôn ngữ chỉ đường thì mình có kế bên, đó là số 5 đó là gì Toàn? Next. Next to, đúng rồi, next to. How about number 6? Quỳnh Anh, nếu mà nó cách một con đường mà nó có một cái ngôi nhà thì ngôi nhà đó gọi là up. In front of. Okay, in front of or opposite or across from. Right? Do we have many words for it? Nhưng mà khi mà chúng ta thấy hai cái object mà một cái object nó đứng, hồi nãy là sai nha. Số 6 là phải là opposite. Còn khi nào mà nó đứng trước, tức là số 7 á, number 7 nó mới là in front of, đúng không? Nhưng mà nếu mà nó đứng phía sau như number 8 đó Toàn thì nó gọi là behind, đúng không? Vậy khi mà chúng ta học plan and map thì chúng ta chắc chắn là từ vựng chúng ta sẽ chia làm hai nhóm. Đó là những từ chỉ đường đi và những từ chỉ vị trí. Okay. So I would say for number 1, I would say like directional languages. Okay, so number 2 we have positional languages. And according to those, I would have different vocabularies, right? So you learn some here. But instead of saying quẹo phải, turn right, quẹo trái, turn left, thì đôi khi mình phải đánh vòng chữ U nữa, đúng không Quỳnh Anh Trần? Đánh vòng chữ U trong một số từ mới đi ạ. Yeah. Turn around. Okay, rồi take the U-turn, đúng không? Rồi đi cho tới khi gặp cái bùng binh thì sao Toàn? You take the U-turn and We will meet a roundabout today. Okay, until you reach, hoặc là you hit, you meet, đó. Okay, so we have like until you reach. Nó có những cái động từ thay thế là reach nè, hit nè, hoặc là meet nè. Okay, và một cái object tiếp theo chúng ta có là roundabout. Okay, so for example, roundabout. Ok, hơn nữa là một cái nhóm từ số 3 chúng ta sẽ có là những cái traffic objects, đúng không? Như là roundabout, như là đèn giao thông của anh. Traffic light, nhớ là có S. Như là cái vạch băng qua đường Toàn. Zebra cross, I think. Zebra cross, đúng rồi, ok. Hoặc là cross line, ok, cross line. Hoặc là cái cầu vượt, mình nói.
Cầu vượt. Cầu vượt. Cầu vượt. Fly. Fly vượt qua. Fly gì? Fly vượt qua, fly through. Qua là gì? Bây giờ đúng rồi, fly over. Ok, fly over. Được chưa? Rồi. Vậy thì bây giờ take a U-turn rồi cái gì nữa ha? Go past cái gì đó. Rồi bây giờ mình thử miêu tả một cái gì đó ha. Can you show me the direction to your closest convenience store near your house? Toàn. Chỉ đường. Convenience store hả thầy? Đúng rồi, cửa hàng tiện lợi. Kệ để mình chỉ bậy người ta không biết đâu. Ok, nhưng mà nghe hợp lý chút nha. Kết hợp những cái chỉ đường nè, vị trí nè, rồi có thể là áp dụng luôn những cái traffic objects here. Ok, what do we have to do? Walk out the house first, đúng không? So the first thing I will do is I will walk out the house and go straight for about 200 meters, and then turn right. Turn right nghe turn right and bây giờ không biết cái gì turn right. Go about 200 mét đúng không? 200 hay 500? 200 meters, right? Until you reach cái gì đó đúng không? Rồi mình mới chỉ người ta tiếp until you reach cái gì đó, rồi sau rồi bạn nhìn ở bên kia đường hay là ngay cái đoạn giao nhau đó, đúng không? Như cái con đường giao nhau á, đó là đường gì? Người ta gọi là cái gì? Cái đó gọi là cái gì? Ngã tư thì con không biết. Cái bây giờ ngó xuống đây là kiếm cho thầy cái ngã tư là cái đường nào nha. Ok, đâu? Ngã tư. Which one? One or two? Number one. Đúng rồi, đó là gọi là crossroads, được chưa? Crossroads. Hai đường cắt nhau tạo thành 4 ngõ là crossroads. Rồi, đó đúng không? Thì ngay ngã tư thì mình mới là quẹo vào cái đường gì đó, mình cho cái tên đường đúng không? Quẹo phải vào cái đường turn right to con đường gì đó, rồi muốn đi tiếp đúng không? Cho khi tới gặp cái gas station chẳng hạn, hoặc là cái ATM machine hay cái gì đó, một cái gì đó để mình chỉ đường. Alright, so go. So the first thing I will do is I will get out of my house and then go straight for about 200 meters. And when I meet the crossroads. Okay, crossroads. Rồi. And when we meet the crossroads, đi với từ between là toàn. Crossroads between đường gì và đường gì? Crossroads between. Crossroad between the 46 and Quang Đại đi. 47 road. Okay. We will turn right and vô đường gì? Turn right. 47 to the 47 street and go straight until we see until I see the park, and opposite that is the convenience store. Across the park is the convenience store called Circle K, something like that. Rồi, ok. Quỳnh Anh, bây giờ mình có thể làm khá hơn là chỉ thầy từ nhà con cho tới trường đi. Về nhà con đi tới đâu là nó sẽ cái địa điểm nào mà phải qua một cái địa điểm nổi tiếng nào là tới trường. Qua Dinh Độc Lập. Rồi ok, cho tới Dinh Độc Lập thôi. Thường nói qua cái siêu thị gần nhà con được không thầy? Không được, không biết, thầy không biết siêu thị gần nhà con là siêu thị gì hết á. Nhưng mà thầy biết cái Dinh Độc Lập là có thể chỉ tới đó. So when I get out of my house, I go straight. Nó là chỉ cho tầm bậy đi nha. Ok, không biết mà chỉ tầm bậy. Go straight on đường gì? Đừng nói đường gì, go straight on.
go straight on the D48 road. D48 road Until you reach the crossroad, turn right. Crossroad gì nói chung là biết bao nhiêu được. Ok, bây giờ các bạn thay vì nói mấy trăm mét như bạn Toàn á, thì bây giờ mình có thể dùng cái gọi là, cái này không phải là traffic objects nhưng mà cái measurement của mình đó, mình có thể dùng blocks. Vậy thì một blocks nó sẽ tương ứng với cái gì? Ok, so khi mình nhìn cái bản đồ thì một cái blocks nó sẽ như thế này các bạn nha, là ok, so I start here road, đúng không? Đây một cái con đường thì một cái block tức là ok, có hai con đường cắt thì một cái khoảng trống như vậy á, thì nó sẽ gọi là one block. Ok, thầy viết tắt nha. Ok, so this is one block. Ok, vậy thay vì mình nói là đi qua hai cái ngã tư thì mình nói là travel past one block, about one block, đúng không? Nếu mà đi qua 4 cái ngã tư thì là 2 blocks. Ok, so you can say something like that. Rồi Quỳnh Anh tiếp tục đi ạ. Nhớ là cho thầy những cái vị trí thầy không biết gì hết nha. Ok, I don't know the street, so you have to give me the name. Nếu tới Bùng Binh á, ok, nếu tới Bùng Binh mà nó có nhiều cái ngõ rẽ quá thì mình sẽ dùng sao Quỳnh Anh nhỉ? First, second road. Không phải, gọi là first, second, third, fourth gì đó, nhưng mà đi với từ exit. Ok, vậy thầy sẽ gắn nó vào cái roundabout ha. Ok, so we have like here we have roundabout, chúng ta sẽ dùng cái chữ exit. Thì chúng ta sẽ dùng là first exit for example. Hoặc là chúng ta dùng động từ exit ha. Exit to. Hai Bà Trưng Street, if there are roundabout and there are many twists that can exit to. So you can say like exit the Hai Bà Trưng Street. Okay. Rồi Quỳnh Anh, so I had to walk out of your house. What do I have to do next? Go straight. I go past about 1 or 2 blocks and then turn right to the Jung Street. Đúng rồi, ok. Go right. Turn right to Jung Street. Tiếp tục trên con đường đó thì thay vì mình nói đi thẳng thì mình có thể nói là continue on about. Ok, tiếp tục đi trên đường Trường Chinh khoảng bao nhiêu mét? Continue on the Jung Street for I guess 1 or 2 kilometers until we reach the Cộng Hòa Street. Xa quá rồi đó. Sao xa quá vậy? Giờ tới mới tới Cộng Hòa đó hả? Sao tới trên độc lập được? Okay, but you understand the ideas, right? But if I have you to go on, maybe we'll have to waste another 15 minutes in order to finish it. Nhà đâu mà xa dữ vậy ta? Ủa, vậy là phải qua quận Tân Bình xong rồi mình mới tới quận Nhất được hả? Chứ mình không còn lối thoát nào sao? Dạ đúng rồi. Con đi máy bay với thầy. Phải qua quận Tân Bình mới đi học được rồi. Mai mốt vậy là học online nó cũng có cái lợi quá chừng đúng không? Chứ mốt là phụ huynh cực lắm. Right, okay, so we have done number 1, but let's check with some other words. We have number 1 như thầy vừa nói hồi nãy đó là crossroads, đúng không? Toàn number 2. Vậy thì number 1 khác với number 2 cái gì? What word for number 2? Nó là một cái ngã ba đúng không thầy? Đúng rồi. Vậy thì ngã ba mình sẽ gọi là gì? Con đoán là junction. Đúng rồi, junction, chính xác. Okay, so we have I will put it crossroad, so we don't have crossroad, right? But các bạn nhớ là crossroad thì hai đường nó phải cắt nhau, còn ta đi được 4 phía luôn thì nó mới sẽ là crossroad. Còn không thì chúng ta sẽ number 2 là junctions. Nhưng mà mình rẽ cua thì sao Toàn? So Quỳnh Anh đi, rẽ cua. Number 3.
Is that the band? The bend, đúng rồi, turn on the bend. Ok, turn sharp on the bend. Mình rất là ghét cua bend. Ok, so number 4 thầy nói rồi Quỳnh Anh, đó là chính xác, fly over. So as we know, number 5 traffic lights, number 6 roundabouts, đúng không? Nhưng mà bây giờ trong IELTS listening thì họ sẽ không dễ dàng cho mình nghe được những cái địa điểm này, nhưng mà bây giờ họ sẽ nói một cái cách gì đó mà mình sẽ phải mường tượng ra được cái mà họ muốn nói, những cái đặc điểm giao thông mà họ muốn nói, đúng không? Ok, vậy bây giờ chúng ta thử nghe và đoán xem là họ đang nói về cái gì. Ok, đang nói về cái gì trong 6 vật này ha, number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, chúng ta nghe và chúng ta coi là họ đang nói về cái vật nào. Alright, now here we go. You are now muted. Track 11. 1. Stay in the middle lane so that you can go over the motorway. You are now unmuted. Ok. Rồi, đố Quỳnh Anh, đó là món nào? Nguyên câu đó là tao nói gì? Stay in the middle lane so that you can go over. So you can go over the motorway, đúng không? So stay in the middle lane so you can go over the motorway. Vậy nó là cái gì? Is that the fly over? Fly over, chính xác. Nghe cái chữ over, go over the motorway thì chính xác nó là ok, right, the correct word đó là number 4, đúng không? Ok. Rồi, next one, tiếp theo nha. You are now muted. 2. You'll have to wait on the right till it changes for you to turn. Mời Toàn. You are now unmuted. Nghe được cái gì Toàn? Thầy cho nghe lại được thầy bà. Ok. Cái bài nó nói lẹo chưa kịp nghe. Ok. You are now muted. 2. You'll have to wait on the right till it changes for you to turn. You are now unmuted. Hình như nó là cái traffic light Chính này. xác, you have to wait for it to change it so you can turn, đúng không? Chờ, đổi màu, quẹo. Wait on the right to change it so you turn. Okay, traffic light, chính xác. Next. You are now muted. 3. Go round and take the third exit on the right. Món này lộ liễu quá nè Quỳnh Anh. Okay, so what is it? Roundabout. Okay, so the next one. You are now muted. 4. Slow down here because it goes to the left quite sharply. 5. When you get there, Okay, You are 4. now Toàn. unmuted. It's the band, right? The bench, đúng rồi. Wait right here, go to the left quite sharply. Okay, slow down here because go to the left quite sharply. Next one. You are now muted. 5. When you get there, go straight across. You are now One. unmuted. When you get there, crossroad, đúng rồi. When you get there, go straight across. Chính xác.
Next one. You are now muted. 6. When you get to the end of this road, take the left turn. You are Toàn. now unmuted. When you get to the end of the road. I think it should be the junction, right? Đúng rồi, because nó end of the road. You take the left turn. Bây giờ chúng ta có hẻm cụt sẽ là cái gì? Hẻm cụt là gì? Hẻm là gì đi trước đi ha? Hẻm trước đi Quỳnh Anh. Đúng rồi, trà sữa nên chú biết rồi đúng không? Ok, nhưng mà bây giờ hẻm cụt. Không có chơi ghép vậy nha, nhưng mà chúng ta có một cái từ lấy cái từ Pháp cul-de-sac. Ok, cul-de-sac. Cul-de-sac. Okay, so my house located in a cul-de-sac, so it's quite peaceful. I mean, no vehicles can travel up here, so I think I'd prefer stay in this place. Cul-de-sac. Okay, A lại là hẻm. Okay. Lane là cái làn đường đúng không? Làn đường thì chúng ta thường thấy tên là boulevard hay là highway. There would be many lanes. Ok. Nhưng mà on the street thì mới có house, còn on the road thì chỉ có buildings thôi. Ok. So there are many different items so you can use when you describe traffic. Rồi. Ok. Vậy thì những cái từ đó nó chuẩn bị cho chúng ta tới là một cái loại bài gọi là plan and map. Rồi cũng như trên, chúng ta hãy đi xây dựng cái chiến thuật cho nó đi nha. Ok, cái này thì chúng ta đã nói rồi đúng không? Bây giờ chúng ta chỉ nhắc lại thôi, nên thành ra là thầy sẽ không đi kỹ cái này nữa, nhưng mà muốn các bạn reinforce lại cái memory cho thầy. Before listening, what do I have to do? Quỳnh Anh nhìn vô cái này và sao nữa? Yeah. Làm gì đầu tiên? Rồi giờ mình làm theo cảm tính đi. Coi như là bây giờ mình nhìn vô cái này mình phải làm cái gì đi nè. Mình làm cái gì? Làm cái gì? Bây giờ chắc chắn câu hỏi người ta sẽ hỏi gì? Bây giờ mình chưa kịp nhìn câu hỏi luôn, mình biết ta hỏi gì à? Những cái điểm mà người ta muốn, những cái chữ với những cái điểm mà người ta mong muốn đúng không? Đó. Vậy coi như là cái bước số 1 là mình read the instruction đi ha. Ok. Before listening you have to read instruction. Bởi vì nhiều cái nó sẽ kêu mình ghi tên ra, rồi nhiều cái nó sẽ kêu mình match, nhiều cái nó sẽ kêu mình làm ngược lại, tức là có cái chữ, có cái nơi rồi nối cái gì đó. Ok, so you have to read the instructions. Nhưng mà cái chuyện này nó không quan trọng lắm, nhưng mà khi mình nhìn vô đây mình phải xác định cái gì tiếp theo. Đây là quẹo trái quẹo phải gì nè, go past gì nè, đó là xác định cái gì, nhớ không? Bài đầu tiên luôn, đầu tiên thầy vừa xác định gì? Bài này không phải là next to nhiều đâu, bài này chắc là quẹo trái quẹo phải đi thẳng nhiều nè. So, tức là mình phải xác định được đây là loại bài về map hay là plan, tức là cái loại bài này nó nhiều cái từ directional hay là nhiều cái từ position hay là both. Okay, so I understand that in this case I have to listen to directional words more of the times, right? Directional words hoặc là positional one. Okay, or both. Sometimes have to be both position. No words. Okay, so in this case things like maybe they both, because you see A and B, there are many houses here, they may use position word, but most of the time they would have to use like until you reach the traffic lights, you turn left, you go past, things like that. Rồi tiếp tục giờ thầy mớm cái nói cái mà cái món mà các bạn cho thầy cái bước nha, thầy sẽ làm tiếp theo. Alright, so I have to understand that I may probably have to start from Tanya house. Đó là gì Toàn?
Thầy thì nói lại thì cái con nghe không có kiểu cái Kenya House gì á thầy. Alright, so I know that I may probably have to start from Tanya House and travel from there. Là mình sẽ bắt đầu từ nhà của con Tanya gì đó đúng không thầy? Tức là mình túm lại một cái gì đó mình đưa ra vô chiến thuật cái nào, mình phải xác định được cái gì. Cái starting point đúng rồi, chính xác. Starting point. Know your starting point. Alright, so after I know my starting point, I will have to observe the maps. I know there are some. Okay, I first have to understand all the words: school, surgery, supermarket, shops. The green space in the middle of the map, I would call it a park. And the traffic lights here. Also, we have many houses here. A roundabout, a lake. Okay, many trees. Vậy thầy vừa làm gì Quỳnh Anh? Kiểu xác định mấy cái điểm. Đúng rồi, những cái objects. Đúng rồi, okay. So you have to identify object. Identified object. Và nghe thầy hồi nãy thầy nhận định là có hai cái loại đúng không? Những loại là nó có tên rồi, chúng ta có thể là chúng ta nhẩm qua đọc của nó, okay, and note cái positions của nó so với những cái khác. Okay, for example, I say like, okay, the surgery. If I have to go to the surgery, I have to go past. I have to turn left from Tanya House. If I go to the school, I have to go past surgeries. Okay, so the park is behind the traffic light, and the shop is just opposite of the park. And if we travel past the school, we reach the roundabout đó, tức là mình nhầm như vậy ha. Okay, so I identify the objects. And maybe some objects are unnamed, nhưng mà mình sẽ biết được nó đúng không? Ở đây có một cái bridge nè, okay, it close to K, alright? So identify objects. Some objects are not named. Nhưng mà quan trọng nhất là mình nhẩm trong đầu những cái vị trí của nó. Okay, so try to figure out their locations compared to the others. Okay. After I have done that, I would say this would be enough for the before listening. If I do have something like the compass over here, I know that they would say something like west, east, north, and south. If they don't have anything like that, you don't have to bother. Okay, tức là thầy vừa nói gì về Quỳnh Anh? Ý là nếu mà thấy cái la bàn thì người ta sẽ nhắc tới mấy cái nam gì đó. Cái nam gì đó là gì? Okay, hướng đông tây nam bắc đúng không? Okay, thay vì nói turn left turn right, they may use these words. Okay, đó là trước khi nghe là chúng ta như vậy thôi. Chúng ta sẽ xây dựng cái kỹ năng. Sau khi nghe như thế nào đó thì là chúng ta sẽ nghe lại và chúng ta sẽ chốt cái chiến thuật trong khi nghe, đúng không? Nhưng mà let's check these items. Alright, okay, number one, nhanh luôn. Quỳnh Anh, number one đó là roundabout. Number one, roundabout. Rồi, number two, Toàn. It's a park, right? Okay, Quỳnh Anh, 3, 4. Dạ, 3 là traffic light, còn 4 là ponds, đúng rồi. Okay, Toàn, 5, 6. Cái số 6 là crossroads, còn cái số 5 là zebra crossing đúng không? Right, okay, correct. Alright, so number 7 will be river, and number 8 bridge. Okay. Rồi đó, người ta muốn nhấn mạnh cho các bạn có những cái đồ vật mà không được kể tên thì mình cũng sẽ phải chú ý. But now your job, you have to find the place called Main Street, Silver Church and Melissa House. Okay. Và có một điều lưu ý nữa là
when I have this question for number one, I would just focus on what numbers only. Would not. DGKJ, right, DGKJ. Bởi vì ở đây là both number one, number two đúng không? Thì mình chỉ nhìn vào những con đường thôi. Number three, Melia House thì nó có thể là AC, EX, I, right? Something like that. Chúng ta có thể là khi mà chúng ta đọc được cái instruction đó thì chúng ta sẽ when you read instruction and the questions thì chúng ta sẽ nhớ những cái điểm đó là nó cũng có gợi ý cho mình rồi để lát mình nghe mình đừng có bị trục trặc. Okay, so now let's try to listen and identify these places. Okay, go. Thì các bạn có thể là chỗ này thầy sẽ kéo lên kéo xuống, nên trong tập các bạn ghi sẵn Main Street, Silver Street and Melissa House. Chúng ta phải tìm ba cái điểm này ha, Main Street, Silver Street và Melissa House. Okay, here we go. You are now muted. Track 49. Thanks for offering to drive us all to the concert. It's really kind of you and makes getting there much easier. I don't live far from you at all. First, you need to turn right onto Maple Avenue and drive to the bottom of the road, passing the supermarket on your left. Then you need to turn left at the traffic lights and then take a sharp right onto Main Street. You can also go straight on here, past the surgery, but I usually drive down Main Street. Follow this road until you reach a roundabout. You'll pass a park and some shops on your right. When you get to the roundabout, take the first turning on the left onto Silver Street. As you approach the crossroads here, my house is the first on the corner. Alright, so let's... Rồi, Toàn dặn rồi. You are now unmuted. Okay, so what's wrong with you, Toàn? Hồi nãy nghe kịp không, Toàn? Con đang nghe giữa chừng cái nó đứt, con không nghe gì hết luôn. Rồi, ok, rồi bây giờ bật lại nha. Ok, hồi nãy... Rồi, bật lại. You are now muted. Track 49. Thanks for offering to drive us all to the concert. It's really kind of you and makes getting there much easier. I don't live far from you at all. First, you need to turn right onto Maple Avenue and drive to the bottom of the road, passing the supermarket on your left. Then you need to turn left at the traffic lights and then take a sharp right onto Main Street. You can also go straight on here, past the surgery, but I usually drive down Main Street. Follow this road until you reach a roundabout. You'll pass a park and some shops on your right. When you get to the roundabout, take the first turning on the left onto Silver Street. As you approach the crossroads here, my house is the first on the corner. You are now unmuted. Alright, so now you have to write down 3 letters which represent Main Street, Silver Street, and Melissa House in order. B. Alright, so let's say this is number 3. Question number 3. Go. 3 món theo thứ tự. Okay. Good plan. So which one? Okay. Alright. Okay. Rồi bây giờ chắc chắn là một trong hai bạn sẽ có một bạn sai ở cái câu đầu tiên, đúng không? Ok. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ làm gì trong lúc nghe? Làm gì trong lúc nghe? Nhớ không Quỳnh Anh? Làm gì trong lúc nghe? Gây mấy cái distraction.
chưa tới khúc đó đâu, chắc chắn là mình sẽ đưa cái cây bút tới cái chỗ nhà bạn Melissa House, rồi mình bắt đầu là mình rê cái bút hoặc là cái điểm đó đi theo cái lời người nói, đúng không? Rồi cái điểm đó, cái điều tiên quyết của thầy sẽ làm. So number one, I would say is like you have to move along. Okay, so I have to say like move along the speakers. Move along with the speaker. Okay, move along with the speaker. Speaker. Tức là họ nói đâu thì mình sẽ quẹo vào đó, nhưng mà trong lúc nói thì như Quỳnh Anh nói ở là sao ạ? They may show you sao Quỳnh Anh? Khi mà mình di chuyển thì mình sẽ gặp vấn đề gì? Đúng rồi, và cái distraction này á, nó sẽ mang cái màu sắc kiểu là thay vì, người ta hay dùng những cái từ nói như là thay vì, nhưng mà đó, nên chúng ta sẽ nói là distraction này là chúng ta sẽ pay attention to signposting language. Okay, signposting languages. Thì cái signposting languages này nó sẽ có nhiều cái nhóm ý nghĩa ha. Nhưng mà cái nhóm ý nghĩa mà chúng ta cần quan tâm ở cái khâu chỉ đường cái nhóm ý nghĩa thay đổi hoàn toàn cái ý trước đó, tức là contradiction. Vậy những cái nhóm contradiction chúng ta có thể thấy là however, but, although. Okay, so when you both those words, you have to pay attention to what the rest. Maybe you have to eliminate or you ignore it completely. Okay, so in this case, that is number one, đúng không Quỳnh Anh? Đó là cái đầu tiên, đúng không? Mình sẽ nghe thấy cái chỗ này là distraction. Okay, so now we listen again, and các bạn Toàn sẽ nghe lại cho thầy và thử nói coi là cô ta gài cái bẫy gì đây nha. Okay, go. You are now muted. Track 49. Thanks for offering to drive us all to the concert. It's really kind of you and makes getting there much easier. I don't live far from you at all. You are now Chỗ này unmuted. nghe hơi mệt đúng không? Tại vì nó nhanh, nhưng mà cái chỗ này đâu có liên quan tới cái đường nữa, đúng không? We don't have to worry about it. Now continue. You are now muted. First, you need to turn right onto Maple Avenue and drive to the bottom of the road. Okay. So you have to turn right. Rồi nếu mà mình nghe You đúng are now unmuted. thì bây giờ mình đang ở đâu bạn Toàn ha? Okay. So where are we? So we are like, I heard they say turn right, so maybe we're at the traffic Đúng light, rồi, right? okay, to the bottom of the road, ngay cuối con đường, và traffic lights, they mention the traffic lights, right? So right here, our pen have to move along with her and stay at the traffic light. Okay, coi chờ bây giờ tiếp tục là cái gì, chúng ta thử nghe tiếp nha. You are now muted. Passing the supermarket on your left. Then you need to turn left at the traffic lights and then take a sharp right onto Main Street. You can also go straight on here, past the surgery, but I usually drive down Main Street. Follow this road. You are now unmuted. Rồi, bây giờ Quỳnh Anh vẽ lại nguyên cái khúc này, vẽ lại khúc này thế nào ạ? So when we pass the supermarket, what do we do? We turn left at the traffic light. Okay, we turn left at the traffic light, and then Turn we right take to the we main. take the right, okay, the short right onto the main street, đúng không? Và right away, okay, we take the, okay, chúng ta nghe là chỗ này rõ ràng là bạn ấy sẽ nói là take a short right to main street. You are now muted. You are. Right onto Main Street. Turn left at the traffic lights and then take a sharp right onto Main Street. Đúng You không? are now Take a unmuted. sharp right onto Main Street. Sharp right onto Main Street là bây giờ là G luôn hả? G, ok. Vậy mà cứ stay ở đây đi. Right. Nhưng mà rõ ràng là cô ta mới bỏ một cái gì đó rất là confusing vào, đúng không? Nhưng mà tại sao mình không chọn cái này Toàn?
Bởi vì là cái con Melissa này nó nói là you can gì đó đấy, nhưng mà I usually Đúng rồi, post but gì đúng đó. không? Ok, but I usually take gì đó, đúng không? Và nó là những cái nãy tao nói kiểu như là tào lao thôi, kệ đi, đúng không? Kiểu như là pass the surgery gì đó, go turn right to pass the surgery, gì đó thì kệ đó, đúng không? Ok, but đó, mình nghe cái side posting thì mình loại ngay những cái thứ mà nó vừa mới nói ra khỏi đầu và vẫn stay on the G, right? You are now muted. You can also go straight on here, past the surgery, but I usually drive down Main Street. Tức là nó một cái option nữa, tới nhà nó là go straight on here, past the surgery, but I usually go down the main street, so ignore whatever I have said. Vậy nói mình chi vậy, đúng không? Nhưng mà đây là IELTS nên thành ra là nó thường nó sẽ bẫy mình kiểu đó. Right, so for the next one, nếu mà chúng ta bây giờ lỡ chúng ta có bị lạc đường trong lúc nghe thì chúng ta phải right away jump into the closest position that they mentioned in the tape. Right, okay. Nếu mà bị lạc nha, nó có nói gì thì mình phải nhảy về lại ngay chỗ đó. Okay, here you are. You are now muted. Follow this road until you reach a roundabout. You'll pass a... You are now Đúng không? unmuted. Bây giờ chúng ta nghe roundabout thì là chúng ta nhảy vào cái roundabout ngay tức khắc liền. Right, okay, because we have observed the map before. Ok, vậy thì thầy nói number 3 in case you lost. You missed one. Thì jump right back into the location that the speaker mentions. Ok, nhớ nha, nếu bị miss thì đừng có nối tiếp nó, nhảy vô lại cái chỗ đó mà ta nói. Rồi bây giờ các bạn nghe tiếp và trả lời cho thầy là tại sao D các bạn lại chọn Silver Street. Okay, so you listen again and then describe the location for me. You are now muted. Park and some shops on your right. When you get to the roundabout, take the first turning on the left onto Silver Street. As you are now unmuted. Yeah, take the first turning. Okay, so when you reach roundabout, for the first turning on your left to Silver Street, đúng không? First turning on your left to the Silver Street. Rồi, chính xác. Rồi Toàn giải thích cho thầy cuối cùng luôn why it is not A but C. Okay. Toàn trả lời cái câu cuối cùng là Melissa House C. But I wonder, A is also in the corner, but why it is not the answer? You are now muted. approach the crossroads here. My house is the first on the corner. You are now unmuted. Thanks. Can you answer my questions? Because I have like two houses on the corner. Why did you choose C but not A? She said that like her house is in the first up the corner, right? So But so you say like first on the corner, okay? But A also first if we're counting the other house on the left hand side. Cái C, cái A nếu mình tính những cái nhà bên đó thôi, nó cũng là the first one, right? Maybe. Dạ, cái gì chắc con tâm linh nó phải học. Ok, nhưng mà nó có một cái chữ trong đây là as you approach the crossroads here, as you approach, tức là as you approach là mình tới mình qua cái crossroad chưa nhỉ? Qua chưa Toàn? As you approach the crossroad here. Dạ chưa, mới tới thôi đúng không? Đúng rồi, có nghĩa là khi mà mình đi tới, chưa đi qua, đúng không? Khi nào mình nghe go past mà nó là first house thì nó sẽ là A, nhưng mà as you approached the crossroad here
My house is the first on the corner. Thì nó sẽ là chưa qua cái đoạn giao này thì nó sẽ là C. Alright, right. Đó, đơn giản đúng không? Rồi, nhưng mà bây giờ vẫn cái biểu đồ này. Bây giờ các bạn sẽ tìm những cái nhà này nha. Thứ nhất, các bạn ghi xuống dưới là New Road. Okay, so for number 4, New Road. Number 5, Sarah House. And number 6 là Oak Avenue. Okay. Rồi, mình xử lý này luôn ha. Ok, bây giờ mình sẽ tìm một nhà cũng là một nhà và hai đường thôi. Ok, here you are. You are now muted. Track 49. Thanks for offering to drive. Which one? Track 50. Sorry, I've just remembered. I told Sarah you would collect her on the way. Forget the route I just gave you. I'll give you another set of directions. This route might even be easier. Again, you need to turn right onto Maple Avenue and go up to the lights. Instead of turning left here, turn right with the park on your left. Then, after the zebra crossing, take the first turning on your left onto New Road. Drive along New Road until you reach the bridge. Sarah's house is the second house after the bridge. That's on the right. There are shops on the left. Once you've picked up Sarah, take the first turning on the left onto Silver Street and go straight ahead until you reach the roundabout. Go straight ahead at the roundabout and then take the first turning on the right, Oak Avenue. My house is number 1. It's on the corner. You are now unmuted. Yeah, so now it's like shooting a breeze. It's much easier, right? So I suppose you got it all correctly. Okay, so the answer 4, 5, and 6. 4, 5, and 6 in order. All right. It's like you have seen it all, right? Okay, easy peasy, right? So we have KIBs, right? But I think the tricky one would be some student they chose X. Can you explain why they chose X? Actually, it was a wrong answer, right? But why they chose X? Wuna? For some students I talked before, they chose X and they surprised it was a wrong answer. But tell me why you chose I, the correct answer in this case. Bậy đó chỗ gì? Cái bậy chỗ đó cỡ gì mà không nhớ lắm là sao? Cái chỗ đó là cái gì? Tại sao mình biết được ngôi nhà ai là cái ngôi nhà của cái con Sarah vậy Toàn? Tại vì người ta có nói là the second house on the right gì đó. Right, đúng rồi. Okay, the second house. Nhưng mà nhiều bạn trả lời là H. Tại sao bạn ấy lại bị nhầm lẫn như vậy? Con đoán là chắc là kiểu họ tưởng cái ngôi nhà đánh số đúng, đánh chữ mới là tính, đúng không? Ok, có nghĩa là họ tưởng là ok, so I have to be the first one and X the second one, đúng không? Nhưng mà các bạn chú ý là cái mà không đánh tên á, thì người ta cũng đếm luôn nha. Ok, vậy thì có một cái lưu ý nhỏ nhỏ ở đây thôi, chỉ có một cái câu đó là mang tính chất lừa chút thôi. Đó là những cái trong during listening á, thì thường á, họ sẽ dùng những cái unnamed, ok, hay là unmarked, ok, so sẽ là unmarked object, như là cái trap của mình. Lát các bạn sẽ thấy là cái này nó được sử dụng rộng rãi hơn ở một cái loại biểu đồ tiếp theo. Nào, chúng ta hãy tìm hiểu cái loại biểu đồ tiếp theo nha. Alright, so cái loại biểu đồ tiếp theo đây, cái này người ta sẽ gọi là thường hay gọi là plant.
Nhưng mà ở đây ta gọi là map of a building. A plan tức là một cái sơ đồ xây dựng, biểu đồ xây dựng. Thì ở đây là mình thấy là mình đã stay away from directional words rồi đúng không? Mà instead chúng ta sẽ dùng những cái từ chỉ gì Quỳnh Anh? Đường phương hướng, vị trí đúng không? Đúng không? Ok, vị trí. Rồi, ok. Hồi nãy giờ rớt mạng nhiều quá là không có nghĩ giải lao đâu ha, nên đừng cho ngồi trong móng hay là gì. Ok, thầy không có thói quen nghĩ giải lao ha. Ok, đó là những cái từ positional languages. Ok, positional words. Rồi, cái này, cái instruction của nó là gì? Toàn, what is the instruction here? We need to label the map with the location. Alright, so we have to label the map of a building by lettering them A, B, C, D, E, F, G gì đó đúng không? And right, okay. But the important thing here is they gave you extra options. So hồi nãy thầy nói về các empty spaces, empty places hoặc là unmarked places thì chắc chắn ở đây người ta sẽ bẫy mình bằng cách gì Quỳnh Anh? Những cái mà không đánh số thì họ sẽ làm gì? Con hiểu lắm thì kiểu không đánh số. Thấy trong đó không? Có những cái ô trống mà nó không có số không? Dạ thấy. Thì nó sẽ là cái gì đố con? Nó là distraction. Đúng rồi, nó distraction và nó sẽ là nơi chứa những cái từ gọi là những cái từ mà họ cho dư á. Ok. Đúng không? Thì thành ra là chắc chắn những cái đó mình khi mình quan sát cái bài là mình sẽ biết được cái ngụ ý họ sẽ bày cái gì. Nhưng ở đây mình cũng có starting position đúng không? Đó là mình có cái entrance. Alright, so we have an entrance. Rồi, mình có cái đài phun nước nè, Toàn. Đài phun nước. Đài phun nước, waterfall hả thầy? Waterfall là thác nước rồi. F, we start with F. Foul. Dạ đúng rồi. Foul gì? Mới có một từ à? Có từ foul đó vậy. Có fountain. Ok, so we have fountains. Ok, so we have fountains. Ok, đó là đài phun nước fountains. Ok. Có những cái điểm gì đâu? Ok, có điểm đặc biệt gì không? Rồi, before listening chúng ta phải nhớ đến những cái điểm đặc biệt. Ok, so when we identify object, we have to realize not only the name of the subject, but we do have to pay attention to the shape of the object here. There are three similar shapes objects. Unan, what are they? The coffee shop. Similar shapes. Coffee shop nó khác shape. Đâu? Vậy là cái số 2, cái số 1. Không phải luôn. Cái mà không có tên nó similar là nó y chang nhau luôn đúng không? So we have like three rectangular places right next to the toilet. You see they are the same shape. Đúng không? Bàn giống như hình chữ nhật giống nhau. Bài này. Rồi đôi khi chúng ta phải nhớ tới như cái hồi nãy Quỳnh Anh nói là gì? Đôi khi những cái objects này nó có nhiều cái giống như là how many toilets do we have? Quỳnh Anh, how many toilets do we have here? Dạ ba nào. Cái gì ba? How many toilets? Toilets. Color. Toilet sao là giờ lên lộn qua chữ color được hay vậy? How many toilets do we have here? Rồi, ok. Two toilets, okay. And we have how many coffee shops, Toàn? One, two, three, right? Đúng rồi, ok. The same name object, nhớ nha.
thì chắc chắn là bài này người ta sẽ tận dụng những cái đó. Rồi, now your job, you have to write down the name of number 1, 2, 3, 4 according to the map here. Okay. You are now muted. Ready and go. Track 51. Hi, Jane. This is Tanya. I'm calling to make arrangements for the concert on Saturday. I can't believe you've never been to the arena before. I often go at the weekend. There isn't just the arena concert venue. There are also lots of other things to do. Shopping, restaurants, exhibitions. I'm giving Melissa and Sarah a lift. So, shall we all meet up for a coffee before the concert? I'll give you directions. Okay, listen carefully. As you walk through the main entrance, you come to a square with a big fountain in the middle. This is where people usually arrange to meet up, and sometimes they have live music here. Beyond the square, on Main Avenue, on your right, there are several restaurants. And opposite these, on your left, is an exhibition centre. There used to be a cinema here, but they moved it when they finished building the arena. So, there are several coffee shops to choose from. One near the fountain, and one in the north end of the building. But I suggest that we go to the one at the end of Main Avenue, because it'll probably be less busy than the others. It's right at the end, after you pass the art gallery on the right. So, shall we all meet there at 7 o'clock? Then, after we've had a coffee, to get into the arena, we just need to go through the shopping centre, which will be on our right once we go back down Main Avenue. It can be a bit tempting, but there's no other way to get there, as the arena is the other side of it. Oh, and there are toilets beside the entrance if you need them. And then, after the concert, they open the door opposite, and you can go straight out into the car park, which is very convenient. Let me know if you can make it for 7. I'm looking forward to seeing you. It's been a while. You are now unmuted. Alright, so right now you write down the number from 1, 2, 3, 4 in order with the letter represent for them. Ok, này nó cũng khá chậm mà, so I hope. Go. Mm-hmm. All right. Oh, what about you, Toàn? Cô đánh nghe trước cái nhà này chưa? Dạ thầy. Thầy gửi lên trước hả thầy? Lỡ khi mình có coi cuốn sách này rồi sao, đúng không? Dạ không. Là mình phải bắt đầu bài trước hả thầy? Có chứ. Để con coi. Dạ con biết. Trời ơi, chứ mốt rồi để rút kinh nghiệm tới gần tới giờ đó. Okay, so we have rồi. Bây giờ sao Toàn vô bẫy của nó người ta rồi. Ok. Số Quỳnh Anh đúng hết ghê ta, nên thầy mới hỏi gọi là có coi bài trước chưa, đúng không? Ok, thầy nghĩ này cũng có một số 7 nên thầy mới hỏi là
Quỳnh Anh coi bài hết chưa? Wow, phải cảm tính không? Hay là có cuốn sách đã lật đáp án à, phải không? Đúng không? Rồi ok, giờ Quỳnh Anh sẽ đóng vai chính để giải thích cho các bạn nghe nha, là number one, đúng không? Hồi nãy là bây giờ chúng ta có những cái điểm lưu ý gì? Hồi nãy thầy nói là nó vô hết đúng không Quỳnh Anh? Đó là những cái gì đó người ta dùng 7 là người ta sẽ có là 7. Rồi, so for number one here we have. Rồi thầy biết bạn Toàn bị gì nè, có nghĩa là trong lúc nghe có phải là Toàn vừa nghe cái Toàn vừa mới ngó lên những cái đó để match với lại cái chữ đúng không? Thì nếu mình làm vậy là mình sẽ bị phân tâm ngay. Kiểu như là mình nhìn vô cái đó xong mình kiếm cái chữ gì để mình điền vô cái ô trống đúng không? Dạ đúng rồi thầy. Như vậy mình sẽ bị distraction. Nếu như thầy làm á, thầy sẽ làm như vậy nè, là thầy sẽ ghi cái tên luôn, thầy sẽ ghi cái tên xuống luôn. Thầy không có border là những cái tên đó nó là cái chữ cái gì hết, thầy chỉ ghi tên xuống thôi. Ví dụ như là cái F đó, thầy sao thầy ghi được cái chữ F đó là Exhibition Center, thì trong cái cuốn tập của thầy ghi chữ XC thôi à. Thầy biết là lát khi mà thầy dò lại á, thì thầy sẽ phải trả cái chữ F này lại sau. Tại vì mỗi khi bài làm xong á, là mình sẽ có 1 phút 30 giây để mà kiểm tra trước khi mình qua một cái section khác, nên chúng ta nên làm như vậy đối với những cái bài mà matching như vậy. Bởi vì nếu mà chúng ta vừa nhìn vào cái chữ cái mà chúng ta vừa nhìn vào cái tên của nó nữa, chúng ta sẽ bị phân tâm. Ok, that would be my tip for it. Nhưng mà bây giờ bạn Quỳnh Anh sẽ biểu diễn cho mình coi ha. Ok, so Quỳnh Anh, so number one, you chose F, which is the correct answer. You are now muted. Rồi, nhưng mà bây giờ Quỳnh Anh chắc chắn là Quỳnh Anh sẽ phải giải thích cái vụ mà restaurant ở đây nha. Ok, chắc chắn đúng không? Chỗ này người ta nói về restaurant. You are now muted. Track 51. Hi, Jane. This is Tanya. And there isn't just the arena concert venue. There are also lots of other things to do. Shopping, restaurants, exhibitions. I'm giving Melissa and Sarah a lift. So, shall we all meet up for a coffee before the concert? I'll give you directions. Okay, listen carefully. As you walk through the main entrance, you come to a square with a big fountain in the middle. This is where people usually arrange to meet up, and sometimes they have live music here. Beyond the square, on Main Avenue, on your right, there are several restaurants. And opposite these, on your left, is an exhibition centre. You are now unmuted. So explain it. The restaurant is. Như vậy sao bây giờ chưa có đụng vô cái fountain nhé, mà vô restaurant kỳ. Đầu tiên người ta vô đâu ạ? Okay, first. There's a big square, as I remember. Okay, a big square with a big fountain, right? So they go. Cái chữ gì? Đi qua cái fountain người ta dùng chữ gì? Beyond this. Okay, beyond this. Okay, beyond this. Beyond đó ha, mà là beyond this là đi qua cái này luôn. Thì đó là người ta chạy vô đâu Quỳnh Anh? To the main entrance, đúng không? Main entrance. Main avenue, main avenue. Rồi, ok, rồi. Tới cái main avenue này người ta mới làm cái gì? On your right hand side there are 3 restaurants. Đúng không? There are 3 restaurants, and opposite of it will be the exhibition. Có một cái is the exhibition center, đúng không? Opposite of this is the exhibition center. Ok, ráng chút đi, hết bài này tôi cho nghỉ được chưa? Làm gì đâu mà mình phải tỏ ra sự mệt mỏi mà gọi là nó lộ thiên vậy. Rồi, ok.
Opposite of it is the exhibition center. Okay, uplifting lên. Ngày mai cũng phải gọi là, ngày mai thứ mấy ta? Ngày thứ 7. Ngày mai thứ 7 các bạn đi học không? Có mà đúng không? Dạ có. Có hả? Trời, mai thầy cũng muốn đi làm mà. Như các bạn là còn được đó hả? Còn có ngày nghỉ chủ nhật, thầy không có ngày nghỉ chủ nhật luôn. Ok, so chúng ta mới thấy đó là cái bẫy họ giăng ở đây. Rồi thêm một cái lưu ý nữa để các bạn có thể nhớ được là khi mình kiếm được một cái địa điểm rồi đó thì nó sẽ qua luôn, không bao giờ nó quay trở lại đâu nha Toàn nha. Nên thành ra là nếu mà ở cuối cùng á Toàn có nghe lòng vòng lẫn quẩn ở đâu có chữ car park á, thì không bao giờ nó chạy lại cái câu số 1 của mình á. Ok, tức là mình nghe rồi là ok xong. Ok, vậy thì thầy sao? Hồi nãy con bị rối ở cái chỗ là cái số 2 là con, thứ nhất là con đã ghi restaurant rồi, xong rồi cái con bị rối là cái hình như nó có nói cái khúc là opposite. Thì không, thực ra cái opposite restaurant. Cái này nè, cái hồi nãy thầy nói có những cái chỗ mà nó không đánh số này nó sẽ điền rồi. Rồi, vậy Quỳnh Anh, cái restaurant nó là cái gì? Nó kế bên đâu? Đúng rồi, kế bên cái toilet á, và nó không được đánh số. Thì thành ra là đúng như chóc là người ta nói đối diện cái restaurant sẽ là cái exhibition center, đúng không? Nên thành ra mình sẽ có một F. Nhưng mà nếu mà kiểu như là hồi nãy nếu mà Toàn thấy cái car park thì hình như là nó cuối cùng lần phải không Quỳnh Anh? Cái car park ấy, nó nằm đâu cuối cùng lần thì chắc chắn là nó sẽ không bao giờ nó trở lại câu số 1 của mình. Nên nhớ là tất cả các, trong IELTS nếu nó đánh số thì nó sẽ theo thứ tự. Okay, phần lớn, không phải tất cả nhưng mà phần lớn, và nhất là trong map nữa. Map nó đã gây rối mình đủ kiểu rồi, không bao giờ nó xáo trộn thứ tự đâu. Nó sẽ đi theo 1, xong 1 rồi nó sẽ tới 2. Nhưng mà từ 1 sang 2 á thì chưa chắc là nó sẽ, có nghĩa là từ 1 sang 2 nó sẽ chèn thêm những cái địa điểm mà có thể là nó không có đánh số như đây nè, đúng không? Lát các bạn sẽ thấy. Ok, rồi bây giờ xong 1 đó, nó mới tới 2. Nếu mà chưa xong 1 đó, thì nó không tới 2 đâu. Có nghĩa là nó không bao giờ nó nói cái số 2 trước rồi số 1 ha, nó số 1 trước rồi mới tới số 2. Ok, so here you are. Tiếp tục nào. You are now muted. There used to be a cinema here, but they moved it when they finished building the arena. Ok, một cái tip ở đây nữa, nó giống như cái tip của cái những cái mà được làm destruction á, thì mình được làm quyền gì Quỳnh Anh? Những cái mà họ dùng làm destruction rồi đó thì mình làm sao? Cross out, đúng không? Ở đây mình cross out cái gì Quỳnh Anh vừa mới nãy á? Đúng rồi, bởi vì nó đi theo cái chữ là used to. It used to be a cinema here. Tức là họ vẫn còn đang vấn vương cái câu số 1, đúng không? Để lừa mình thêm vào cái cinema này nữa. Nhưng mà cinema không phải thì mình cứ gạch ra thôi. So you have to rush out the destructions. Bởi vì luôn luôn nó dùng một lần thôi, không bao giờ nó dùng lần 2 cho câu trả lời nữa đâu. Ok, so continue. You are now muted. So, there are several coffee shops to choose from. One near the fountain, and one in the north end of the building. But I suggest that we go to the one at the end of Main Avenue. You are now Rồi unmuted. Toàn, bây giờ mình nhảy đâu nè? Where should we jump to? The white coffee shop in the end of the main avenue. Đúng rồi, ok, và bây giờ chắc chắn là mình biết là they are going to give the name of number 2, đúng không? They are going to give the name of number 2, nên thành ra họ mới nhảy thẳng vô cái coffee shop. Và ở đây người ta có compass nè, đúng không? Ok, thành ra là northwest, southeast, người ta sẽ dùng hết. Okay, so then now we have to focus our eyes onto the biggest coffee shop here on the bottom of number 2. Thì chắc chắn là nếu mà thầy theo giác quan của thầy thì chắc chắn là những cái gì họ nhả ra sau này nè thì chắc chắn nó sẽ dính tới number 2. Nên mình đừng có bother number 3, number 4 gì cả. Nếu mà họ chưa có cho tên number 2 thì họ không bao giờ họ cho tên number 3, number 4 đâu. You are now muted. Because it'll probably be less busy than the others. It's right at the end, after you pass the art gallery on the right.
You are now unmuted. Quỳnh Anh, giải thích đi Quỳnh Anh. Dạ thì lúc mà chỉ vào cái coffee shop thì nó bảo là it's right on the side, really right after you pass the The Oscar reach on your right, đúng không? Okay, after you pass, cái keyword đây, after you passed the garage on your right. Nghe garage. Nếu ở đây chúng ta gọi là chúng ta có rối bời quá thì chúng ta đã nghe được coffee shop rồi, nghe cái chữ garage thì cứ đắp đại vậy đó luôn. Ok, nếu mà thầy đây thầy sẽ ghi nhanh vào chữ garage. Lát nữa thầy mới jump lên, thầy đánh chữ A sau, đúng không? Còn nếu mà thầy để chữ vừa nghe mà vừa dò ABC này nữa thì nó sẽ distraction mình mất. Ok, next one. You are now muted. So, shall we all meet there at 7 o'clock? Then, after we've had a coffee, to get into the arena, we just need to go through the shopping centre. You are now Bây giờ unmuted. hai cái địa điểm nào nhảy trong đầu mình Toàn? Sẽ là cái số 4 và cái Bây giờ mình nghe cái địa số điểm 2 đúng không? Không, số 2 xong rồi. Số 2 xong rồi, cái số 2 khi nào thầy nói là xong rồi, không có để nó nữa. Số 2 nãy là Oscar rồi. Bởi vì khi muốn tới cà phê thì người ta sẽ đi từ Main Avenue, người ta pass cái Arts Gallery là họ sẽ tới coffee shop, là xong số 2. Nhớ nha. Toàn đừng nếu mà giống như là mình hay nhìn từ trái qua phải đúng không? Thì thành ra mình hay bị rối là, nhưng mình phải nhìn vô cái số, tức là người ta đi theo cái số 1, number 1, tức là kế bên cái coffee shop màu xanh, rồi mới tới number 2 kế bên cái coffee shop màu trắng, rồi mới tới number 3, rồi mới tới number 4 gần cái toilet, đúng không? Mình phải đi theo thứ tự như vậy. Thì cái hồi nãy á, mà Toàn vừa nghe được là có hai cái địa điểm nào lọt vào tai mình, vừa có cái hai địa điểm nào lọt tai mình. Con nghe như là cái shopping central và gì nè, shopping center and arena, đúng không? If you want to get to the arena, you have to go through the shopping center, đúng không? Có nghĩa là muốn vào được arena thì phải đi vào từ shopping center. Cái chỗ này á, nếu mà bạn nào tinh ý á, là nó giống như là give away answer đó. Tức là sao rồi nè? Nếu mà muốn vào arena thì phải có nghĩa là phải đi qua cái shopping center. Có tinh ý không? Có tinh ý. Đúng rồi, ở đây chúng ta thấy là có 3 và 4 nó dính nhau nè, đúng không? Và nó có cái lối thông mà. Ok. Thì rõ ràng là để đi tới cái này và cái kia thì chắc chắn là 3 và 4 á, là 3 and 4 á, và chắc chắn nó phải là arena và shopping center gì đó ở đây nè. Nhưng mà mình biết rằng là mọi thứ sẽ được confirm theo thứ tự, nên chúng ta nghe chúng ta sẽ thấy là number 3 sẽ là shopping center nha. Okay, nhưng mà tua lại cái trước một chút mà để mình định dạng này nè. You are now muted. Rồi đi lại từ You are bây giờ now Toàn unmuted. thử là mình đi lại từ cái restaurant, từ cái fountain đi vô ha, từ fountain đi vô. Toàn thử nhìn coi là nó hướng nó đi vô nè. Toàn thấy là 1 nè, xong rồi số 1, xong rồi sẽ tới 3 cái khoang trống, xong rồi tới xong rồi tới coffee shop ngay cuối cùng, rồi tới số 2, sau số 2 xong rồi mới tính tiếp. Ok. You are now muted. Track 51. Before the concert, I'll get with a big fountain in the middle. This is where people usually arrange to meet up, and sometimes they have live music here. Beyond the square, on Main Avenue, on your right, there are several restaurants. And opposite these, on your left, is an exhibition centre. There used to be a cinema here, but they moved it when they finished building the arena. So, there are several coffee shops to choose from. One near the fountain, and one in the north end of the building,
But I suggest that we go to the one at the end of Main Avenue, because it'll probably be less busy than the others. It's right at the end, after you pass the art gallery on the right. So, shall we all meet there at 7 o'clock? Đó, đúng không? You Đó là are chúng now ta đến unmuted. number 2 rồi đúng không? Ok, bây giờ ta mới xử lý đến number 3, number 4. You are now muted. Then, after we've had a coffee, to get into the arena, we just need to go through the shopping centre, which will be on our right once we go back down Main Avenue. You are now unmuted. Đó, chỗ này nó hơi tricky một chút. Nhưng mà chúng ta đã ngộ với nhau rằng là số 3 nó phải đi trước số 4. Nên chỗ này dù chúng ta không nghe được, nhưng mà nghe được chúng ta sẽ confirm mà được. Nghe được gì Quỳnh Anh? Tại sao nó nằm bên phải? Chúng ta rõ ràng là nếu mà chúng ta đang đi cái hướng như mà ban đầu thì nó nằm bên trái đúng không? Nhưng mà tại sao nó nằm bên phải? Dạ, nhưng mà nó nằm bên phải cái lúc mà đi từ coffee shop lên. Có nghĩa là we go back down from the coffee shop đúng không? Có nghĩa là uống cà phê xong thì mới đi vòng ngược lại đúng không? If we go back down from the coffee shop thì cái này nằm ở right hand side, tức là cái shopping này nằm ở phía bên phải, và như thầy đã nói rồi nó sẽ đi theo thứ tự nên không phải số 4, nó sẽ là số 3. Ok, nhớ nha, đó là những cái từ, nhưng mà nếu mà mình lỡ không nghe được cái chuyện vòng vèo lại đó thì mình cứ bạo tay mà số 3 mình quất đại nó vô là shopping center nó sẽ đúng. You are now muted. It can be a bit tempting, but there's no other way to get there, as the arena is the other side of it. You are now Đúng không? unmuted. Thì lúc này mọi thứ nó rất là dễ hơn rồi Toàn. Thì tại sao cái arena mình biết được đó là số 4 nè? Hình như nó bảo là ít opus. Con nghe không được, con nghe không rõ khúc cuối sao, nhưng mà nó có cái bên sao? On the other side, tức là bên kia, it on the other side. Và đáng nó đưa mình thêm một cái hint nữa, đó là cái toilet. Ok. Here you are. Một cái toilet. You are now muted. Which will be on our right once we go back down Main Avenue. It can be a bit tempting, but there's no other way to get there, as the arena is the other side of it. Oh, and there are toilets beside the entrance if you need them. You are now unmuted. Toilet. Nhưng mà lá cái car park là có thể là cái chỗ cái hàng này nè, cái hàng trống là cái car park, nhưng mà lúc này là xong rồi. Ok, không còn vấn đề, chúng ta phải vững vương nữa. You are now muted. And then, after the concert, they open the door opposite, and you can go straight out into the car park, which is very convenient. Alright. You are now unmuted. Đó là những cái rất là typical traps trong IELTS Math. Rồi, có thể là hôm nay như thế thôi. Các bạn lưu lại cái note này trước đi ha. Lưu lại cái note này. Và cái bài tập là các bạn thấy nó còn 3 trang sau không? Đó. Cứ có gì là bật ra sau làm hết cho thầy nha. Rồi, cũng như rồi, thường thì khi nào chúng ta gặp lại listening thì đây thầy sẽ check lại lần nữa ha. Ok. Rồi, that's it for today and have a good night. Lưu lại chưa Quỳnh Anh? Lưu lại nốt chưa? Dạ rồi. Là lát la lối không có hay gì nữa. Ok. So, goodbye guys. Bye bye thầy. Goodbye. See you, teacher. See ya. You are currently the only person in this conference.